Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Leo Xỉn Tô, nơi các bạn có thể tìm thấy nội dung về review du lịch tự túc khắp nơi trên thế giới. Nếu các bạn đang có dự định đến với một quốc gia nào đó mà chưa biết bắt đầu từ đâu, thì hãy thử bắt đầu từ kênh của mình nha. Video hôm nay sẽ là tập tổng hợp hành trình khám phá đất nước Malaysia của mình trong năm 2025. Trong hành trình lần này thì mình đã đi qua tổng cộng 4 thành phố của quốc gia này, bao gồm thành phố di sản Malacca, thủ đô Kuala Lumpur hiện đại, thành phố bị underrated nhất Malaysia Ipoh và cuối cùng là thủ đô ẩm thực Penang. Vì đây là một vlog tổng hợp cho nên là mình đã chắt lọc những điểm đến thú vị nhất, những món ăn ngon nhất để đưa vào tập vlog ngày hôm nay. Nếu các bạn muốn xem review thật là chi tiết về từng điểm đến, từng quán ăn, cách di chuyển cũng như là các gợi ý khách sạn mà mình đã đặt ở Malaysia, thì các bạn có thể tìm đến playlist mà mình đang để ở trên góc phải của màn hình, hoặc là kéo xuống phần mô tả của video này để tìm nha. Trong playlist này thì sẽ bao gồm toàn bộ những tập review chi tiết mà mình đã lên sóng trước đó. Mình hy vọng rằng tập vlog tổng hợp ngày hôm nay sẽ mang đến cho mọi người một cái nhìn thật thú vị về đất nước Malaysia nha. Còn bây giờ hãy cùng vào ngay với vlog thôi. Phía sau lưng mình bây giờ đang là một cái tòa nhà rất là biểu tượng của khu vực Little India cũng như là quảng trường Hà Lan ở thành phố Melaka mọi người ha. Bên đây sẽ là dòng chữ chào mừng đến với thành phố Melaka. Ở Melaka này thì có hai cách viết, một là Malacca, hai là Melaka như chúng ta đang thấy ở đây. Và ở đây thì được gọi là thành phố di sản World Heritage City. Còn bên đây sẽ là bức tranh tường. Mình nhớ lần trước mình đến thì cái bức tranh tường này vẽ hình ảnh của các dân tộc anh em sinh sống ở Malacca này. Hôm nay thì họ đã đổi thành hình ảnh của hai võ sĩ, hình như là đang tham gia thi đấu một bộ môn võ thuật truyền thống nào đó. Nhìn rất là hay mọi người, kiểu nó 3D ha. Quạ quá trời quạ luôn. Mấy bà quạ ở đây kiểu rất là dạng người luôn á mọi người. Ôi nhìn mấy bà đã chưa kìa. Đứng yên cho tôi quay nha, đừng có bay nha. Chúng ta đã đến được với quảng trường Hà Lan, một trong những khu vực nhộn nhịp bận rộn nhất ở Melaka. Và phía trước này thì có một cái nhà thờ được sơn màu đỏ luôn mọi người ha. Christ Church Malacca. Wow, rất là nổi bật luôn á, thêm mấy cái cây xanh vô nữa đẹp quá nè. Ở đây có một cái đài nước tưởng niệm cho nữ hoàng Victoria Regina. Cái đài tưởng niệm này được dựng bởi những người dân Malacca để tưởng nhớ nữ hoàng vĩ đại vào năm 1904. Mình nghĩ đây là nữ hoàng của Hà Lan đó. Và cái kiến trúc của cái đài phun nước này rất đẹp luôn á mọi người. Nhìn nó có châu Âu quá không? Có thêm mấy người Tây ngồi ở trọng nữa kìa, y như ở bển chứ đâu nữa. Mọi người muốn có cái view đẹp hơn nữa thì hãy đi lên trên này để có thể nhìn thấy được cái nhà thờ một cách rõ hơn. Đó, lên tới nơi rồi. Đứng trên đây thì có thể bao trọn hết tất cả cái view của phía quảng trường ở bên dưới. Chỉ có một cái cụm kiến trúc thôi nhưng mà nó kết hợp với đài nước và công viên tạo nên cái cảnh quan đẹp lắm luôn. Những ngày trời đẹp mà mọi người ra đây thì có thể ngắm được hoàng hôn nha. Hôm nay trời hơi bị nhiều mây một chút xíu cho nên là cái background của mình toàn là mây. Xa xa đằng kia là cái hướng của hoàng hôn đó mọi người. Mọi người có thấy cái ráng hoàng hôn nó xuống không? Cam cam ở ngoài sau này nè. Đẹp ha. Và đó cũng là cái phía của cái bùng binh, để đi qua bên kia cầu là sẽ đến với lại phố cổ Chongqing. Bây giờ mình sẽ đi qua đó. Giờ mê cái xe Pikachu đó quá, làm sao giờ ta leo lên phát dễ thương quá trời. Rồi trang trí có tâm lắm luôn mọi người kìa, như xe diễu hành quá hậu không. Trước mặt của chúng ta là lối vào của phố cổ Chongqing hay là phố cổ Melaka mọi người ha. Đây là một cái nhà hàng hiếm hoi mở cửa vào thời điểm này. Nhà hàng tên là
Peranakan Place. Không gian quán là một cái tòa nhà cổ luôn á mọi người. Ở bên ngoài nhìn tưởng cái nhà ngắn nha, đi vô trong nó dài thòn luôn. Cái thuật ngữ Peranakan chỉ những người con lai mang dòng máu của người cha là người thương nhân Trung Hoa và người mẹ là những người Malaysia. Đây là món nasi bandhan beef rendang. Nasi tức là cơm, bandhan tức là lá dứa ha mọi người. Rendang tức là cái phần thịt bò được nấu với lại cà ri và nước cốt dừa. Bây giờ thì mình sẽ ăn cơm nè, kết hợp với đậu phộng và cá khô. Sau đó thì mình thêm bò lên. Và không thể quên một ít sốt samba. Hấp dẫn chưa? Cái sốt samba này nó siêu ngon luôn mọi người. Cái vị của nó sẽ ngọt ngọt, béo béo và hơi the the một chút. Và đây là chén chendol của mình. Bên đây là có bánh lọt nè mọi người. Ở trên đầu thì có bắp ha. Và bên đây là đậu đỏ. Bên dưới thì có rất là nhiều nước dừa với lại là nước đường, cùng với là đá bào ở bên trong nha. Mỗi lần được ăn chendol là mình rất là vui mọi người, tại vì mình rất là thích món này. Và cái món chè ở đây á, cái vị của nó không bị quá là ngọt mọi người ạ. Nó rất là thanh luôn. Một cái quán màu vàng khác cũng đang mở cửa tối nay. Quán này là một cái quán bar, quán bóp gì nè, thấy người ta ngồi uống rất là vui vẻ luôn. Cái quán này tên là Geographer ha mọi người. Rất là nổi bật ở ngay cái ngã tư này luôn. Mình phát hiện ra là buổi tối ở khu vực phố cổ này quá là vui luôn á. Những cái tòa nhà cổ nó biến thành những cái bar, những cái pub nha. Đi nhóm đông vô ngồi là rất là đã luôn. Trời, hát live ở trong đây nè. Cái quán ở đằng đó có bạn đang hát nhạc sống đó mọi người, hay lắm luôn ấy. Bây giờ đang là khoảng 9 giờ rưỡi mọi người ha. Cũng vắng bớt du khách rồi đó. Mấy cái xe đã về nằm bến hết trơn rồi nè. Quá trời lung linh ở ngay cái quảng trường Hà Lan. Giờ này mà những cái tàu du lịch nó vẫn còn chạy nè mọi người ơi. Ngắm phố phường giờ này là đã đời luôn, mát mẻ ha. Rồi, quá đẹp rồi. Chạy về hướng đó là hợp lý rồi. Xuất sắc. Trời, cái nhà hàng cưng xỉu mọi người ơi. Cái thùng điện mà vẽ quá trời vẽ. Khung cửa sổ để check in luôn nè. Ở trên kia có một cái bức tranh nữa, cưng. Hình như họ giao hàng bằng cách kéo cái sợi dây mọi người. Giao cái giỏ đồ ăn xuống đây hả? Dễ thương quá vậy. Bỏ đồ ăn vào cái giỏ, lắc chuông và kéo xuống. Ôi trời. Bé thì nó kéo mạnh mẽ quá nè. Đồ ăn ở trong cái giỏ đó. Để được trải nghiệm này thì mình đã hỏi kỹ các bạn đó là phải order cái này ha mọi người. Homemade album balik ở đây nè, những cái pancake ở đây thì sẽ được xài cái giỏ này. Đây, bạn đó đang kéo cái order xuống. Cái ban công trên kia là chỗ ra món và kéo cái giỏ xuống đó mọi người. Cái giỏ sẽ được hạ xuống dưới này. Ở đây treo mấy cái lồng đèn giống lồng đèn Hội An dữ ha. Quán nằm ngay bờ sông, rất là mát mẻ luôn mọi người. Rất là recommend mọi người, rất là khuyên mọi người đến cái quán này nha. Phong cách rất là lạ luôn, trang trí cũng rất là đẹp mọi người. Mà quán này hình như mở cửa đến khoảng đâu đó 2-3 giờ là sẽ đóng cửa nha. Thành ra nếu như mọi người có muốn đến quán thì sẽ đến vào buổi sáng. Đây là cái order của mình. Quán này tên là Baba Kayan Coffee ha mọi người. Và mình đã order hai cái, một cái là Baba Kayan Signature Toast với lại một cái là Copio, tức là cà phê đen đó, không có sữa nhưng mà có đường. Đây là món bánh toast Kayan đặc trưng của quán ha. Có một cái dĩa sốt 3 màu ở đây, trang trí hoa. Và bên đây là những cái bánh mì nướng. Rồi, tôi xin phép phá hoại sự đẹp đẽ này bằng cách là chấm vào khu vực ngã ba đường. Quệt lên. Nó rất là khác biệt so với những cái Kayan toast mà mình đã ăn trước đây. Đặc biệt là các cái loại sốt này nè mọi người. Trộn một lượt 3 màu nó ra cái vị béo béo, không bị quá ngọt. Nó có cái độ đậm đà
mặn mặn một chút xíu. Được cái là cà phê bên đây thì nó khá là giống vị của Việt Nam, nhưng mà cái đô của nó sẽ nhẹ hơn ha mọi người. Cà phê đen bên đây ngon nha. Tàu chạy trên cái dòng kênh này là thường xuyên nha mọi người. Phía đối diện là quảng trường Hà Lan, quảng trường đỏ ngày hôm qua chúng ta đã đi. Mình đang đứng ở bên phía của phố cổ nhìn qua. Ở phía gần bờ sông có bức tranh tường Phạm Băng Băng mọi người. Cái này là tạo hình như là Võ Tắc Thiên phải không ta? Phạm Băng Băng xuất hiện ở Malacca dạo này hơi nhiều nha. Hôm qua là cái quán ăn kia cũng có Phạm Băng Băng. Và phía trước này thì có một cái cột mốc di tích lịch sử. Theo mình nhớ không lầm thì đây là cái địa điểm đầu tiên mà những người nhập cư đến Malacca đã đậu thuyền để bắt đầu cái quá trình khai hoang của họ về cái vùng đất này. Ở đây có một người nghệ sĩ ngồi vẽ mọi người ạ. Chú vẽ bằng những cái nét vẽ rất là nguệch ngoạc, nhưng mà một hồi là nó sẽ ra hình nha. Rất là đẹp luôn, và có vẻ chú rất là nổi tiếng á. Người ta gọi là The Artist Under the Tree. Chú rất là hoạt ngôn mọi người, nhưng mà chủ yếu chú nói tiếng Hoa mình không hiểu. Nói được một chút tiếng Anh cái là chú chuyển qua tiếng Hoa. Ở phía đối diện của cái đường này còn có một cái bức tranh tường khác cũng rất là nổi tiếng của Malacca. Nhưng mà bữa nay nó bị xuống cấp quá trời rồi. Trời ơi, nó xuống cấp nhìn tội nghiệp luôn á. Đây là cái bức tranh vẽ con orangutan, một cái loài khỉ rất là nổi tiếng của Malaysia. Mình đang đứng ở cái bảo tàng có tên là Bapa and Nyonya Heritage Museum. Ở đây người ta chú thích rằng ngôi nhà này là ngôi nhà của một gia đình người Peranakan từ năm 1861 mọi người ạ. Nhìn cái mặt tiền của ngôi nhà thôi là cũng biết gia thế của chủ nhân nó như thế nào rồi đó. Bên phía bảo tàng tham quan là 25 Malaysia ringgit cho một người ha. Kế bên thì có một cái tiệm bán souvenir mọi người ạ. Có một cái đặc trưng nữa mình thấy khá thú vị của những ngôi nhà phố ở đây là thường cái không gian kết nối giữa hai ngôi nhà hàng xóm với nhau sẽ có một cái lỗ tròn như thế này. Những cái cửa sổ tròn này nó tạo ra một cái hiệu ứng thị giác rất là hay. Nó chạy xuyên suốt xuống tuốt ở dưới đó luôn nha mọi người. Xa lắm luôn. Cái dãy phố cổ này kiểu xe cộ ra vô rất là bận rộn luôn mọi người ạ. Muốn nó thanh bình thì chắc là phải đi vào buổi chiều á, chứ buổi sáng mình thấy tiếng xe cộ chạy qua chạy lại, rồi những cái máy, những cái xe kiểu chở vật liệu xây dựng á, nó rất là ồn luôn. Wow, cái dãy phố này đẹp quá vậy. Ôi, xuất sắc cái dãy phố bên đây. Đây là một ngôi nhà có kiến trúc rất là nổi bật ở giữa phố cổ Malacca của một người thương nhân Trung Hoa đến lập nghiệp từ thế kỷ thứ 18. Kiến trúc pha trộn của người Hoa nè, Bồ Đào Nha, Hà Lan và Anh. Nó rất nổi bật giữa cái phố cổ này luôn mọi người. Rất khác biệt, rất đẹp luôn. Đối diện cái nhà đó thì có một cái khách sạn tên là Buri Hotel nha mọi người. Cũng rất là đẹp luôn á. Ôi ôi, cái cửa của cái khách sạn này ta nói quá trời là dễ thương rồi. Đó, thấy được nguyên cái tòa nhà đó ngoài sau lưng. Quá đẹp luôn. Bây giờ đã quay lại phố cổ Chongqing. Sầu riêng mọi người ơi, sầu riêng. Trời ơi, hấp dẫn quá. Làm một dĩ không nào. Bên đây là Musang King ha, cỡ 90 Malaysia ringgit. Còn bên đây là XO, cỡ 45 Malaysia ringgit. Ở đây có máy giống luôn mọi người. Bên kia là Musang King D197. Bên đây là Blackthorn D200. Rồi bên đây thì có D100, XO D24. Và ở dưới cùng là Udon Meran D175. Trưa nay mình sẽ ghé cái kopitiam này. Mà hô leo, món mì cà ri đặc trưng. Mình dịch tiếng Việt đó mọi người. Signature curry mì ha. Trời, sôi sùng sục ở trong cái thố này luôn. Vị rất là đậm đà luôn. Khỏi cần nêm cái gì thêm cũng đã vừa ăn rồi. Mình thích cái tàu hũ ki nhất. Nó rất là thấm cái nước cà ri luôn. Và nó có cái độ béo béo khi mà chiên đó mọi người. Ngon lắm luôn. Cái tàu hũ ki này có luôn chả cá bên trong. Ta-da, món Ayu đã ra.
Nó sẽ có cái nước đường nè, và ở dưới đây là thạch rau câu vị chanh. Rồi nó chua mà nó đã. Quán rất là ok, phục vụ rất là dễ thương và giá cả cũng phải chăng ha mọi người. Bây giờ đang là khoảng gần 4 giờ. Mình sẽ quay ngược trở lại phố cổ để ghé một cái tiệm cà phê. Đây là quán cà phê của chị Tú, một chị người Việt mọi người ạ. Chị bán cà phê ở Melaka. Quay lại lần này thấy quy mô của quán chị Tú được mở rộng nè. Có nhiều cái poster mà bạn của chị Tú làm cho chị. Những cái món ăn đặc trưng, ví dụ như là bánh mì nè mọi người, rồi cà phê muối đồ đó là chị có bán hết nha. Mọi người có ghé ngang phố cổ Malacca thì nhớ ủng hộ chị Tú hen. Cập nhật menu của quán ha mọi người. Cà phê đen đá là 6 rin, cà phê sữa đá là 7 rin, cà phê sữa pha phin là 7 rin, rồi trái dừa là 6 rin nè, nước mía là 10 rin, bánh tráng trộn 6 rin, rồi bánh mì combo là 2 cái là 15 rin nha. Bánh mì ngon lắm đó mọi người. Hồi nãy khách Tây ăn khen quá trời. Từ phía quán của chị Tú đi dọc lên thì sẽ thấy một cái nhà thờ Hồi giáo. Và đi lên trên phía ngã ba đường thì sẽ là một cái chùa ha mọi người. Cái chùa này cũng rất là nổi tiếng ở Melaka luôn đó. Ở đây thì có một cái dấu tích của cảng Melaka xưa mọi người ạ. Nó còn lại một phần giống như là một cái pháo đài hay là một cái tường thành gì đó ven sông thôi. Nhìn rất là giống với lại những cái thành ở Chiang Mai của Thái Lan luôn ấy. Phía ngoài kia là phía bờ sông ha. Giờ này nắng xuống lấp la lấp lánh ở ngoài kìa, đẹp quá. Mình đã tới được cái quảng trường ở phía dưới chân của pháo đài Formosa. Bây giờ thì chuẩn bị leo lên trên đó để coi kịp ngắm hoàng hôn không nè. Trời còn khá là nắng luôn mọi người ạ. Chặng đường leo của chiều nay sẽ bắt đầu từ cái tàn tích pháo đài ở dưới này, lên tới cái khu vực chữ Bukit Melaka ở trên kia và leo lên tuốt ở phía trên cái tàn tích nhà thờ. Phía bên tay phải này sẽ là khu vực phố cổ ha mọi người. Còn ở phía trước mặt sẽ là khu vực đô thị mới của Melaka. Lần trước thì tụi mình đã ở cái khách sạn ở bên kia, The Imperial Hotel đó. Rồi bây giờ thì mình đã lên được cái khu vực tàn tích nhà thờ ở trên cái đỉnh đồi Formosa. Mặt trời đang xuống, nắng quá là nắng. Xa xa có thể nhìn ngắm được toàn cảnh thành phố Melaka rồi đó mọi người. Có thể ngắm nhìn được hết toàn bộ khung cảnh thành phố Melaka bên dưới và nhìn ra cả biển luôn. Đây là khu vực bên trong của cái tàn tích nhà thờ. Trong đây thì có rất nhiều những tấm bia. Người ta ghi rằng đây là nơi an nghỉ của những cái nhân vật lịch sử liên quan tới vùng đất Malacca này. Hai hàng bia ở hai bên luôn ha mọi người. Những tấm bia này nhìn nó rất là kiểu cổ kính đó mọi người. Và nó mang một cái màu sắc gì đó rất là trung cổ nha. Các nhân vật lịch sử này hình như là rất quan trọng với cái vùng đất Malacca. Và mỗi cái tấm bia thì đều có những cái ký hiệu khác nhau được khắc lên trên đó. Những cái phần chú thích sẽ nằm ở phía dưới đây ha. Bây giờ đang là khoảng đâu đó 6 giờ mấy 7 giờ. Bên đây hoàng hôn lặn khá là trễ ha mọi người. Mình sẽ đứng ở đây chờ hoàng hôn và nhìn về phía biển ngắm cảnh. Biển trời Malacca ở phía bên đây. Malacca là một trong những cái cảng biển rất là quan trọng trong lịch sử. Và tới tận thời điểm hiện tại thì nó cũng là cái eo biển mà nơi đó có rất là nhiều những cái tàu thuyền thương mại qua lại. Cùng với Singapore thì Malacca cũng là một cái địa điểm để cho những cái tàu này cập vào để tiếp nhiên liệu hoặc là tiếp hàng hóa ha mọi người. Phía trước là một cái tháp nhà hàng xoay. Mọi người có thấy cái bệ đỡ nó đang tuột dần xuống không?
Nhìn giống như trò chơi cảm giác mạnh mọi người ha. Hình như nó là một cái nhà hàng hay là một cái đài quan sát mà nó xoay vòng vòng mọi người ạ. Nó vừa tuột xuống nó vừa xoay nha. Wow. Mấy lần nhìn xa xa mình cứ tưởng nó là một cái ngọn tháp và cái đó là cái bệ đỡ đứng yên thôi. Nó đang hạ dần xuống kìa. Hay quá. Rồi nó xuống gần tới dưới đất rồi kìa. Chắc là xong một lượt khách. Rồi hạ xuống luôn, qua những lùm cây là xong. Rồi đã tiếp đất. Như vậy là chiều nay mình đã ngắm được hoàng hôn ở Melaka. Một cái hoàng hôn cũng khá là đẹp mọi người ạ. Bây giờ thì ráng chiều nó đang xuống dần dần rồi nè. Thời điểm này ngày hôm qua thì mình đang đứng ở quảng trường Hà Lan để mình quay, thì mọi người cũng sẽ có thể thấy được những cái ráng chiều như thế này trong cái video trước. Đẹp thiệt mọi người ơi. Không khí giờ này ở trên đây rất là dễ chịu luôn. Mặt trời vừa tắt nắng một cái là gió bắt đầu ở ngoài biển thổi vào. Rất là mát mẻ. Chuẩn bị đi xuống thì mình mới để ý là cái tháp canh trước cái tàn tích nhà thờ là một cái ngọn hải đăng luôn mọi người. Đèn nó đang lên luôn rồi nè. Tối xuống một cái là đèn lên liền ha. Chỉ dẫn đường đi cho tàu thuyền. Mình đã đến được Melaka Central. Bây giờ thì mình sẽ tìm đến nhà xe KKKL mà mình đã đặt đây. Cái chuyến của mình đây, KKK 11 giờ 30 tới TPS ở KL. Mình đã double check lại vé của mình với lại tài xế. Rồi yên tâm lên xe. Sau khoảng 2 tiếng 15 phút di chuyển từ Melaka thì mình đã đến được TPS ở KL mọi người ha. Sau khoảng đâu đó gần 3 năm quay lại thì mình thấy là cái việc chỉ dẫn của cái hệ thống tàu ở trên cái bến xe này nè, nó vẫn rất là rối. Cho nên những bạn nào mà đi lần đầu thì chắc chắn là sẽ bị lạc á. Lần nào tới TPS và đi tìm tàu cũng mệt mỏi. Lên tới tàu là kiểu giống như là kiệt sức luôn mọi người. Mình còn 50 Singapore đô la để xem mình đổi qua Malaysia Ringgit mình xài luôn. Mình thấy tỷ giá mua đô sinh của họ là 3,275. Mình đổi 50 chắc là được 163,65. Khi đi đổi tiền thì mọi người nhớ mang theo passport với lại là cho họ cái số điện thoại nha. Số điện thoại Việt Nam cũng được, Mã Lai cũng được mọi người ạ. Sau khi đổi tiền xong á, thì mình tiếp tục đi bộ đến một trong những cái thánh đường Hồi giáo nổi tiếng nhất ở thủ đô Kuala Lumpur, thánh đường Jamek hay còn gọi là Masjid Jamek. Thánh đường này á, thì được xây dựng từ đầu những năm 1900 và chính thức khánh thành vào năm 1909. Lần nào đến cái khu vực này á, thì mình cũng bị ấn tượng bởi cái kiến trúc của thánh đường này. Nó lấy cảm hứng từ phong cách Mughal của miền Bắc Ấn Độ, với những tòa tháp cao 42 m và những cái chi tiết hoa văn, mái vòm và tháp nhọn đặc trưng. Điện thờ chính á, nó sẽ nằm ở cái khu vực mà người dân bản địa gọi là Tam Giác Vàng của Kuala Lumpur. Nơi đây là cái nơi hợp lưu của hai dòng sông gọi là Klang và Gompak. Dòng sông này còn có một cái tên gọi khác nữa là River of Life, hay còn gọi là dòng sông của sự sống. Muốn vào được bên trong cái điện thờ này á, thì các bạn nhớ là phải mặc trang phục quần dài nè. Phụ nữ á, thì còn phải đeo theo khăn trùm đầu nữa nha. Nếu như lỡ mà cái trang phục mọi người mặc ngày hôm đó nó không có được phù hợp á, thì họ cũng sẽ có cái dịch vụ cho mọi người mượn cái áo choàng luôn, hoàn toàn miễn phí nha. Chiều nay thì một lần nữa mình lại đến quá trễ cho nên không có vào được cái thánh đường này. Nó đóng cửa mất tiêu rồi. Và phía trước mặt của cái thánh đường này chính là quảng trường độc lập, biểu tượng của thành phố. Ngày mai sáng á, thì mình sẽ quay lại cái khu vực quảng trường này để tham quan sau. Tại vì bây giờ trời nó chuyển mưa dữ lắm luôn rồi. Ở lần quay lại này á, thì mình thấy cái khu vực ven sông River of Life có một cái cung đường đi bộ rất là mới. Nó rất là thoáng đãng nha. Và cái view từ cái khu vực này thì rất là đẹp luôn. Mọi người có thể nhìn thấy cái đường skyline của thủ đô Kuala Lumpur khá là trọn vẹn, với rất nhiều những cái tòa nhà kiến trúc biểu tượng nổi tiếng. Về đêm á, thì cái khu vực này cũng rất dị và này nọ luôn nha. Tha hồ có thể ngắm nhìn được tòa nhà Merdeka 118 lên đèn lung linh. Rồi xa xa á, là cái tòa tháp Kuala Lumpur đổi màu liên tục, nhìn rất là bắt mắt. Chiều nay thì mình đã rời xa thành phố để ra một cái khu vực cũng gọi là local đó mọi người. Đi lai tàu từ trong trung tâm thành phố ra ngoài này rất là dễ ha. Đây là cái menu.
chà bá lửa luôn nha mọi người, rất nhiều món ở đây luôn. Hải sản ê hề luôn nha mọi người. Và đặc biệt là mọi người phải ăn các cái món cá ở dưới đây, nó sẽ nằm ở dưới cái list này. Tô này á, là tô mì cá với nước súp sữa. Còn tô này á, thì là tô mì hải sản với lại súp sữa. Quán này thì được cái là có rất là nhiều cái loại súp khác nhau cho mọi người có thể lựa chọn tùy theo khẩu vị. Nhưng mà mình siêu recommend mọi người hãy thử cái món súp sữa này nha. Nó béo thanh vừa phải nè, ăn cùng với lại hải sản tươi sống ngon nhất cái nách luôn. Và chắc chắn là lần sau khi quay lại quán này thì mình sẽ tiếp tục ăn cái món này. Quán này thì cũng có rất là nhiều chi nhánh ở trung tâm, cho nên là mọi người cứ tìm ở trên Google Maps á, quán nào nó gần cái địa điểm của mọi người nhất, tiện nhất thì mọi người cứ đi ha. Đợt này mình đi á, thì cũng là cuối mùa sầu riêng ở Mã Lai rồi, nhưng mà các cái nhà hàng chuyên bán về sầu riêng ở đây á, nó vẫn rất là nhộn nhịp nha. Mình thấy có một cái á, là khẩu vị và cách ăn sầu riêng ở Mã thì nó khá tương đồng với lại ở Việt Nam, cho nên là ăn sầu riêng bên này á, nó đã lắm luôn mọi người ơi. Tụi mình thì đi tổng cộng là 4 người và đã kêu ra 3 trái với 3 cái giống sầu riêng khác nhau để thử. Cái trái mà có cái màu vàng đậm nhất này á, là cái giống Musang King, rất là nổi tiếng của Mã Lai. Mình thấy cái giống này á, thì nó thơm nhất nè, độ ngọt và độ béo cũng là cao nhất luôn. Cái trái mà cái màu nhạt hơn một chút này á, là cái giống Blackthorn, hay tạm dịch là giống gai đen ha. Nó có cái vị ngọt thanh hơn và đắng đắng một chút, mình rất là thích cái vị này luôn. Cuối cùng á, là cái trái có cái màu kem sữa này, nó là cái giống tên là D24. Giống này á, thì không có thơm như là Musang King và cũng không có ngọt béo bằng, cho nên là cái giá của nó cũng rất là phải chăng. Sáng nay thì mình sẽ tranh thủ trong lúc trời mát mẻ dẫn mọi người đi tham quan quảng trường Merdeka, một trong những cái quảng trường biểu tượng của thành phố Kuala Lumpur xinh đẹp. Ngay cái góc này thì chúng ta sẽ thấy được cái tòa nhà của quảng trường Merdeka cùng với cái tòa tháp Merdeka 118 ở phía sau luôn. Sẽ có rất là nhiều những cái cụm công trình ở xung quanh khu vực quảng trường ha mọi người. Tòa nhà sọc bên kia là bảo tàng vải vóc lụa là. Còn bên đây hình như là một tòa bảo tàng khác nhưng mà hôm nay đã đóng cửa rồi. Và ở xa xa đằng kia mình thấy có những anh cảnh sát cưỡi ngựa để đi ra ngoài thăm mấy ảnh coi. Trời, giống hoàng gia Anh Quốc quá nè. Mấy anh cảnh sát với lại con ngựa ở đây rất là thân thiện luôn mọi người. Nhìn bả dễ cưng quá ha, thấy hiền lắm luôn á. Hiền mà sạch sẽ. Wow. Đây là bên trong của Central Market ha mọi người. Bán quà lưu niệm, magnet ở trong đây nhiều lắm ha. Lần này quay lại thấy ở trong đây khang trang hơn nhiều luôn mọi người ơi, đẹp lắm. Mát mẻ, máy lạnh ta nói nó phà nha. Mấy cái tiệm ở dọc bên này nè thì cái đồ lưu niệm của nó sẽ kiểu có chất hơn, thiết kế đẹp hơn ha. Còn phía mấy cái quầy phía bên trong kia thì kiểu đồ lưu niệm kiểu cũ á. Có nguyên một cái food court ở trong đây luôn nha, mọi người có thể vô ăn rồi mua quà lưu niệm đồ đó. Cái này là một cái móc khóa ha mọi người, Yum Shaker. Mấy cái đồ ăn ở trong đây nó chạy vòng được. Cái magnet này xinh nè mọi người, cà phê nè với lại Cayenne Toast. Trời, magnet này dành cho mình luôn thiệt á. Đúng cái combo yêu thích của mình luôn. Cái này là một dạng kẹp giấy đó mọi người. Xong rồi mua đủ bộ thì nó sẽ ra nguyên cái bộ sưu tập như thế này. Xinh he. Nè, có cái cà phê nãy của mình nè. Rồi cái gạo mên của Baronecan nè. Dừa trái cây rồi đá bào Chendun nè. Xinh quá. Bây giờ chúng ta sẽ đi vô Chinatown nha. Chỗ này tên là Lai Phong ha mọi người. Đây là không khí điển hình của một cái kopitiam. Nhiều món lắm luôn á, món nào cũng muốn thử hết trơn. Ta nói thấy cái tô laksa ra nó quắn quéo hết trơn trọi luôn mọi người. Cái nước sốt laksa này á, nó rất là thơm cà ri nhưng mà nó không bị quá béo. Mình phải thử liền cái sợi bún này mới được. Đã chưa? Bên đây mình để ý người ta rất thích ăn sò huyết nha mọi người. Đặc biệt là trong cái món laksa này sẽ có rất là nhiều tiệm người ta bỏ sò huyết vô. Xá xíu. Lạ ghê, lần đầu tiên mình ăn laksa mà có xá xíu luôn. Xá xíu được nêm rất ngon luôn nha.
Cái thịt xá xíu của cái tô này mà lấy riêng ra ăn với cơm là tao nói nó bá cháy luôn. Trời ơi, nó sẽ có một cái bàn tay kiểu ma quái mọi người. Cũng dễ thương, một cách kinh doanh dễ thương ha. Cưng ghê. Dễ thương quá, còn chọc ghẹo nữa, trời ơi. Con bé nó không còn tay để lấy cống hút luôn. Rồi. Thấy cưng. Họ sẽ treo những cái thẻ như thế này, rồi mọi người có thể lấy những cái thẻ và đưa vô bên trong cái lỗ để order. Đây, ở trong cái lỗ thì có ghi là Set to order, tức là set cái lục lạc ở bên đây để order. Ok, mình sẽ set. Đây là món mà mình đã chọn. Hi, thank you. Mình đã order xong và thanh toán thì các bạn sẽ phát cho mình một cái thẻ như thế này. Nó kiểu là cái thẻ rung lên để lấy đồ uống đó mọi người. Xong rồi nè. Ôi nhanh vậy ta. Sao, có cái gì ở đây? Oh my gosh. Trời ơi, mình không ngờ là cái tay đó luôn, mọi người hết hồn. Hey, my ring. Thank you. Thank you so much. I love your nail. Where you make it? Thank you. Bye bye. Và đây là cái ly đồ uống của mình mọi người ha. Bên dưới mình thấy có nước dừa nè, ở chính giữa là latte và hình như có thêm cái syrup của bạc hà. Nhìn rất là thanh mát luôn. Bây giờ thì có thể đi vô bên phía bên ngoài quán kia để ngồi cũng được ha. Cái chỗ order lúc nãy thì nó nằm trong cái hẻm đó mọi người ha. Còn cái quán thì sẽ nằm ở phía bên đây. Bây giờ mình sẽ đi vô cái quán ngồi cho nó mát nè. Không gian bên trong quán cũng rất là ok. Đó, cái quầy đó là cái quầy để làm đồ ăn cho mình đó. Và cái cửa ở chỗ cái lỗ thì nó nằm ở trong đó ha. Mình sẽ quậy nước dừa với lại là latte lên với nhau ha. Tính ra là cái ly này có 4 nguyên liệu. Latte là có cà phê với sữa, rồi có cái vị bạc hà, rồi sau đó là có thêm nước dừa. Hy vọng là mình ổn. Cái hậu của nó sẽ có một xíu kiểu thanh mát ngọt nhẹ của nước dừa mọi người. Và nó có cái độ the nhất định của bạc hà. Rất là ok nha. Cái ly này là 15.9 Malaysia Ringgit. Chúng ta đã chính thức đặt chân vào Chinatown. Khu này đông đúc lắm mọi người ơi, siêu đông đúc luôn nha. Bây giờ sẽ băng qua bên đây đường để đi một cái nhà sách cũng nổi tiếng ở đây. Chỗ này tên là Rest KL ha mọi người. Khu này là một cái tổ hợp có ăn uống nè, mua bán cửa hàng thời trang nè, cửa hàng lưu niệm. Và mình đang ở trên cái khu bookstore ở trên đây. Và cái nhà sách này là một trong những cái nhà sách rất là hot ở trên mạng. Khi mà các bạn có dịp tới KL thì nhớ check in cái nhà sách này nha. Mình sẽ dẫn mọi người đi vô trong đó. Có rất là nhiều cái góc chụp hình đẹp ở trong. Những cái kệ sách ở đây nó sẽ được đan xen vào nhau, tạo cảm giác rất là vô tận khi mà bước vô đây nha. Ai mà không có đọc sách được như mình vô đây là thấy buồn ngủ ngang. Ở giữa những cái kệ sách nó sẽ có những cái khung giống như khung cửa sổ mọi người, để chui vô mà chụp hình ha. Cái nền đen ngoài sau tạo cảm giác giống như mấy cái kệ sách này nó ở trong không gian vô tận vậy đó. Đẹp quá. Cái ô ở chính giữa đó có vẻ là cái ô được yêu thích nhất á. Mình thấy người ta xếp hàng chờ cái ô đó lâu nha. Đó, có chỗ kê tay, kê chân rồi đó, giữ thần. Nhìn nó khá là hỗn độn nha, nhưng mà nó có một cái trật tự riêng của nó. Sẽ có những cái con đường để cho mọi người đi lên những cái khu vực khác nhau. Hay quá trời. Cái chỗ mình đứng hồi nãy cũng là một chỗ để check in. Hèn chi mình đứng mình quay, hồi mình quay lại mình thấy quá trời người ở sau lưng mình mà mình không hiểu chuyện gì.
Khu vực rìa bên kia sẽ có một cái tấm kính chặn lại, nó trong suốt nhìn cảm giác hơi sợ ha. Quá trời những cái kệ sách ở đây rồi. Đây, các bạn này đang chụp hình cho bạn đứng ở cái chỗ hồi nãy mình đứng quay ở bên. Ai mà thiết kế ra cái khu này chắc có lỗi với mấy cuốn sách dữ lắm luôn á. Tại nó làm mất tập trung về mấy cuốn sách đó mọi người. Người ta chỉ tập trung check in chụp hình thôi. Bây giờ thì mình đang đi vô cái khu vực hình như là Betaling Street. Đây là một cái chợ ha mọi người. Bán ê hề đồ luôn. Mình đã mua một cái bánh pancake dừa ha mọi người. Rất là nóng luôn ấy và thơm mùi dừa dã man luôn. Mềm mại núng nính, phần bên dưới thì sẽ được nướng cho nó cháy xém cái mặt. Còn cái nhân ở bên trên thì nó không có bị cháy xém ha. Ok, thử nha. Béo ngậy luôn mọi người. Ngon nha. Không bị ngọt. Và cái lớp cháy cháy ở dưới này ăn rất là thích luôn. Cái bánh dừa này là 1.3 Malaysia Ringgit mọi người ha. Và mình thấy là mẻ bánh mới ra liên tục. Mình đi chắc cũng vòng vòng được 2 con đường của cái chợ này rồi đó. Và mình xin phép được kết thúc cái con chợ này ở đây. Nó đông quá, nó chen quá, mình mệt quá. Lần trước mình có ghé qua cái con đường chợ này vào buổi sáng thì có bán cái gì ta, tàu phớ nè, rồi sữa đậu nành nè, với lại mấy cái bánh truyền thống của Malaysia. Mọi người có muốn đi mà cái thời điểm nó vắng vắng á, thì mọi người đi vào buổi sáng nha. Chợ này mở rất là sớm luôn, chắc cỡ 8 giờ là mở rồi. Thành ra là mọi người có thể tranh thủ đi buổi sáng cho nó đỡ đông. Cái con đường trước chợ nó đông đen mọi người. Ở trong kia thì đông con người, ở ngoài này thì đông xe nha. Khu vực này quá trời là trung tâm rồi. Mọi người nhớ cái food court Lai Phong hồi sáng không? Nó nằm ở phía sau lưng mình rồi đó. Và phía đối diện của Lai Phong đi xéo xuống một chút xíu là tới cái chợ Betaling Street ha. Rất là gần nhau cho nên là mọi người có thể kết hợp đi chung nha. Bên kia đường cũng là một ngôi chùa rất nổi tiếng của khu vực Betaling Street này đó mọi người. Nhưng mà lần nào mình tới nó cũng đóng cửa im lìm như thế này. Không biết cái giờ hoạt động như thế nào luôn. Không vô được chùa Trung Quốc thì bây giờ chúng ta đi qua chùa Ấn Độ nha mọi người. Nằm ngay cạnh kế bên luôn nè. Wow, cái chùa này bề thế nha. Hình như là chung tên với lại chùa Bà Ấn Độ ở Sài Gòn luôn đó. Tên dài quá để mình đọc nha. Sri Mariamman Temple. Bây giờ mình đi thẳng vô trong kia luôn là khu chài quái hỏng. Con phố luôn luôn nhộn nhịp, không bao giờ mà nó vắng luôn ấy. Mình rất là thích leo lên cái phần ban công ở trên đó đó, để leo thẳng lên trên luôn. Bên dưới cái hẻm vẫn y chang, không có gì thay đổi hết. Chỉ có một cái là những cái bức tranh nó đã bị phai màu hơn trước. Cái bức tranh này rất là tương tác luôn nha mọi người. Có cái khăn nè. Giật một cái cho nó bay luôn đó mọi người. Sáng nay thì mình sẽ ăn cái quán Bakute tên là Sơn Phong Bakute. Và có vẻ quán này là một cái quán truyền thống nổi tiếng khu vực này mọi người ạ. Nó siêu bự. Đây là cái Bakute phần nhỏ đây mọi người ha. Cái nước Bakute ở đây họ sẽ làm cái dạng nước hơi nâu nâu màu cánh gián chút xíu. Nó hơi khác với cái Bakute song pha Bakute nổi tiếng á. Là cái song pha Bakute thì thường là nấu cái sườn cọng. Còn ở bên đây thì họ nấu rất là nhiều cái phần của thịt heo với lại lòng heo vô trong luôn mọi người. Rất là thơm mùi thảo mộc nha. Cái song pha Bakute ở bên Singapore thì nó sẽ theo cái kiểu là cái nước trắng đục đục ha mọi người. Và nó không bị quá nhiều mùi thảo mộc. Bù lại thì nó sẽ có rất nhiều mùi tiêu và tỏi. Húp cái nước là thấy bổ dưỡng rồi đó mọi người.
Thịt họ ninh nó còn giòn giòn, sực sực chứ không có bị quá là mềm. Và đây là dĩa cơm chiên hải sản. Trong đây có mực nè, tôm, thanh cua, đậu que và trứng. Quá đã, quá đã. Wow, cơm chiên ngon nha. Bây giờ thì mình đã đến được khu vực trung tâm của Bukit Bintang. Cái mall này tên là Pavilion. Có rất là nhiều những cái cửa tiệm luxury, với lại những cái hàng bình dân cũng có, Cotton On này, Uniqlo nè, có hết luôn. Và ở cái tầng dưới cùng này thì có bán đồ ăn khá là nhiều nha mọi người. Đây là khu vực ngã tư của Bukit Bintang mọi người ha, một trong những cái khu vực nổi tiếng ở thủ đô KL. Dạo này nó có cái màn hình quảng cáo 3D ở trên. Con gấu kìa, con gấu trúc kìa. Sao làm gì? Té. Ủa bay lên luôn hả? Có không? Có bay ra hả? Rồi xong luôn. Bà làm gì trển giờ? Tắt điện bị điện giật hả? Dễ thương quá vậy. Trời đất ơi. Trái đen luôn, con mèo trái đen luôn. Khu này là có 3-4 cái ngã đường cắt giao vào nhau. Khi mà người ta qua đường thì nhìn nó sẽ giống như ở Shibuya, Nhật Bản đó mọi người. Một cái giao lộ rất là rộng và nhộn nhịp nha. Ở đằng kia là cái trạm monorail Bukit Bintang ha mọi người. Monorail là cái loại đường tàu chạy một ray duy nhất á. Đây, cái tàu monorail đã tới. Check-in xong ở ngã tư Bukit Bintang thì bây giờ mình sẽ đi lên trạm tàu monorail Bukit Bintang để đi xem một cái khu vực mà dạo gần đây mình thấy cũng khá là hot, tên là Chow Kit. Đây là cái khu vực mà người ta check-in khá là nhiều ở trên Instagram mà mình thấy được dạo này. Xa xa là tòa tháp Petronas và hai bên là một cái cung đường khá là local ha. Tới đây thì mọi người có thể đi qua đi lại cái con đường này. Giờ này nó khá là vắng nè, đâu đó khoảng 11-12 giờ nha mọi người. Chụp hình rất là đẹp luôn, góc xinh lắm luôn á. Lấp ló tòa tháp đôi. Góc này kiểu nó đâu bên châu Âu á mọi người, nó không phải ở Mã Lai á. Mấy cái hàng thông đồ nè, dữ thần chưa. Xa xa là tháp đôi Petronas. Ồ, đi đây buổi tối chắc đẹp dữ á mọi người ơi. Từ cái view này thì bây giờ tụi mình sẽ ghé vào những cái quán cà phê ở xung quanh đây. Cái khu vực Chow Kit này khá là chill nha mọi người. Có rất là nhiều quán ăn rồi cà phê ở xung quanh cái khu vực này. Và mọi người có thể thấy được cái view tháp đôi từ nhiều cái góc ngách của những cái khu phố ở đây. Món này tên là Berry Tango Latte ha mọi người. Ở trên có cà phê, ở dưới chắc có sữa dâu á. Và có trái dâu ở trên cùng với một nhành rosemary. Nhìn thấy cưng ha. Còn đây là cái ly cold brew white coffee của mình. Ở bên Mã Lai này thường có cái cụm white coffee đó mọi người. Hình như là cái loại cà phê nhưng mà họ rang với bơ. Thì nó sẽ ra cái kiểu đặc trưng của white coffee Malaysia. Và mình đã chọn loại sữa là oat milk ha. Bây giờ thì mình đã di chuyển sang một góc khác của cái tháp đôi Petronas. Quá là nóng luôn mọi người ơi. Khu này tên là Kampung Baru ha. Nó có một cái quán bán nasi lemak rất ngon, rất rẻ và cũng được rất nhiều đánh giá ở trên Google. Nếu như mọi người coi hình như là hơn 10.000 cái đánh giá mà vẫn giữ được cái điểm sao là trên 4.5, là dữ dằn lắm luôn á. Lần trước tụi mình cũng ăn ở đây và hình như là đây là cái quán đầu tiên mà tụi mình ăn nasi lemak ở Malaysia luôn. Lần này quyết tâm quay lại, phải đúng quán này mới chịu. Rồi tới quán rồi. Mình sẽ để định vị của quán bên dưới phần mô tả video nha. Ở đây có hai cái like nè, một like là ăn tại chỗ, một like đem về. Rồi cứ vô đây ăn gì thì chỉ đó ha mọi người. Người ta bày ra hết ở đây vậy đó. Đây là cái dĩa nasi lemak bạn mình mới vừa kêu. Mọi người biết cái này là cái gì không? Đoán nha. Ở trong đây sẽ có cơm nè, sốt samba nè,
cá khô nè, dưa leo nè, cái trứng lọt cái trong đỏ ra ngoài nè. Rồi đây là mực nha mọi người, còn bên đây là sò huyết. Cái dĩa này là khoảng đâu đó 13 Malaysia ringgit nha, rất là nhiều luôn á. Mình muốn ăn tôm nhưng mà mình chưa tìm được tôm, thành ra mình sang ké cái này trước. Ngon. Ai mà ăn nasi lemak lần đầu á thì mình khuyên mọi người nên ăn cái loại là gà. Hãy kêu gà với lại sốt samba là ăn chung với nhau, đảm bảo là lần đầu tiên của mọi người hương vị sẽ bùng nổ và mọi người sẽ nhớ hoài cái món này. Sau đó thì có thể đổi qua thêm các cái topping khác, ví dụ như là nghêu nè, hoặc là mực nè, rồi bò nè. Đảm bảo mọi người đi ăn nasi lemak ở quán này là không có hối hận đâu, tại vì nếu như nó có dở thì nó cũng rẻ. Bây giờ thì tháp đôi Petronas đã ở trước mặt mình, quá là đẹp. Đây rồi mọi người ơi, đó Petronas tháp đôi ha, cao ghê, quá trời quá đất, mà nắng quá, trời ơi tôi bị điên rồi, tôi ra giờ này nắng quá, nắng bể đầu. Có mấy cái đoàn du lịch Trung Quốc bị thả xuống bên kia kìa mọi người, nhà tổ chức tour thật là tàn ác, quá trời tàn ác rồi, đem qua đây phơi nắng. Mình đang đi ở khu vực phía sau, đó là cái công viên bên đây. Mọi người định vị cái công viên là cây LCC ha, thì sẽ thấy được cái view từ phía này, nhìn ngược lại tháp đôi Petronas, thay vì là ở ngoài trước. Rất là nắng luôn mọi người, và ở ngoài trước cũng hơi bị khó chụp hình đó. Mọi người đi ra ngoài sau nha, xuyên qua cái mall luôn, đi ra phía ngoài sau cái công viên. Ở đây là vừa có thể thấy được cái tượng điêu khắc con cá voi, vừa nhìn thấy được tháp đôi Petronas luôn. Mọi người chụp khung dọc là siêu đẹp luôn nha, lấy được cả hai nha. Nó có một cái khu giống như thác nước ở đây nữa nè mọi người, đã gì trời, wow, đã trời, ôi đất ơi, wow. Công viên nước view triệu đô nha mọi người, quá trời quá đất rồi. Bây giờ mình sẽ chui vô cái thác nước trong này. Bạn mà nói trong này mát lắm, ôi mát thiệt, wow, đã nha. Trời đất ơi, quá đã rồi, quá đã rồi. Mát ơi là mát luôn. Bây giờ thì tụi mình đang đến cái trung tâm thương mại Cây Avenue ở ngay đối diện của Petronas để ăn lại cái quán mì Go Noodle. Món đầu tiên đã ra rồi mọi người ơi, banh mì trộn khô ha, trứng onsen, vô. Ta-da. Trộn cái mì lên. Cái quán này họ làm cái sốt tên là HK và gọi là sốt của quán tự làm luôn á. Món này rất ngon nha, cay điên lên. Còn đây là cái thố thịt viên ha mọi người. Thịt viên này như nãy mình nói là có nhân bên trong nha, rất là nóng nha. Và ở dưới này có rất nhiều rau và ngò nha, thơm lắm luôn ấy. Đã chưa? Đây là cái nhân bên trong của nó nè mọi người, thơm lắm và có rất là nhiều nước nha, rất nóng luôn. Ai mà ăn mà cắn trực tiếp thì nhớ cẩn thận. Tụi mình đã tới Batu Cave và đầu tiên là thấy hậu duệ của thần khỉ Hanuman quá trời. Đây là cái tượng của thần khỉ Hanuman. Ôi ôi mấy bả quá trời luôn nè mọi người. Ê hề hề luôn. Ngay cổng vào là có một cái đền này nha mọi người, và không được mang dép lên trên, và mình cũng không thấy ai dám lên trên luôn. Cởi đôi dép ra chắc còn. Tránh đem đồ ăn vô đây nha mọi người, đặc biệt là trái cây nha, mấy bà tấn công đó, tấn công giật đồ ăn đó. Và đằng kia là phía lên cổng động Batu với một cái lối cầu thang rất nhiều màu sắc. Mới lên có vài bậc thôi mà nhìn xuống quảng trường là thấy những con người ở dưới kia nhỏ xíu rồi đó mọi người. Wow. Rồi mình sẽ đi theo bà khỉ này đi lên kia. Có bò cả thấy cưng không? Hai ba bà trên đây luôn. Nói chung là mấy bà cũng không tới nổi mà tấn công đâu mọi người nha.
Ôi đẹp quá hả? Ừ. Rồi chúng ta gần lên tới cái phần động ở trên đỉnh rồi đó mọi người. Nó là, ở đây kêu là cái gì ta? Cứ lâu lâu cứ nghe tiếng la của mấy người đó. Mấy bà khỉ thật ra là không làm gì hết trơn. Mấy cái núi này gọi là núi đá voi, địa hình Caster thì phải. Tới rồi mọi người ơi. Gió ở trong động thổi ra rất là mát luôn á. Đây là ở bên trong phần lòng động nè ha mọi người. Rất to luôn nha. Và rất là giống với cái cấu trúc của động Huyền Không ở Đà Nẵng, Ngũ Hành Sơn đồ đó. Trong đây thì người ta cũng xây mấy cái đền Ấn Độ nè. Có duy nhất một bà khỉ đang ở trển đó mọi người. Nhìn giống hoa hỏa sơn thủy liên động không? Dễ thương quá ha. Lại ăn chuối nữa rồi. Không biết nhà của bà ở đâu. Ôi kìa kìa. Chạy lên rồi, sorry. Không làm phiền nữa, tôi xin tránh xa ra. Bà giống như bà lẫn vô trong cái đá đó luôn ha. Ở trên đó là hai ba con luôn á mọi người, 3 con, 4 con luôn. Không biết mình có đang zoom đúng vô cái cây đó không nữa. Tụi nó hòa vô trỏng. Đúng mình không biết mình đang ở đâu, tụi nó đang ở đâu luôn á. Nhìn bằng mắt thường thì mình thấy nhưng mà ở đâu trời. Đúng rồi, nè. Thôi để về mình dán nha, mình edit mình sẽ zoom vô sau. Chứ giờ mình bó tay luôn mình không thấy luôn. Mắt thường thì mình thấy. Đó, ở trên phần cuối động mình nhớ lần trước mình đi cũng có nhiều khá cái đền đó mọi người. Mà lần này hình như người ta đang kiểu tu sửa lại hay sao. Ở trên này hơi bị quạnh hiu. Chỉ có mấy bà khỉ ở trên mấy cái vách đá thôi. Đúng rồi, ở trên đây mấy bà khỉ bị kiểu nhát người á mọi người. Nhát người hơn mấy cái bà ở dưới kia. Cho nên mấy bà khỉ trên đây introvert. Cho nên gặp người là chạy hết, còn ở dưới kia là sẽ bu vô. Và hình như đây là cái núi đá voi dễ tiếp cận nhất mà mình từng đi luôn á mọi người. Những cái chỗ khác là rất khó tiếp cận nha. Đây là level dễ nhất để tiếp cận vô một cái hang động núi đá voi luôn á. Rồi bây giờ tụi mình sẽ leo xuống mọi người ơi. Cỡ đâu đó 7 giờ chiều rồi đó. Mà mặt trời chưa xuống, đèn chưa lên luôn. Tụi mình sẽ đi xuống dưới đứng chờ coi đèn lên. Tại vì tối nó sẽ lên cái phía bậc cầu thang nhiều màu sắc này rất là đẹp luôn. Hoàng hôn đã bắt đầu xuống nha mọi người. Bây giờ đang là 7 giờ 30. Siêu đẹp luôn. Mình phải khuyến khích mọi người là đi Ba Tô vào giờ này thôi, nó quá đẹp. Nó mát mẻ, nó không nắng như buổi sáng và hoàng hôn xuống rất đẹp luôn mọi người ơi. Wow. Nói gì đi keo, nói gì đi keo. Và đây là khi những cái bậc thang lên đèn full hết ha mọi người. Từ dưới lên trên đều đã bật đèn ở hai bên. Màu của cái cầu thang lên rất đẹp luôn. Hiện tại thì đang là khoảng gần 8 giờ rồi đó. Nhưng mà trời vẫn chưa tối hẳn. Rất là ok đi cái khung giờ này luôn. Hôm nay rất là cảm ơn bạn mình, người Mã Lai đã recommend cho tụi mình là hãy đến đây thử vào ban đêm. Và thật sự siêu đẹp, 10 điểm, không có nhân luôn. Chào buổi sáng mọi người, hôm nay là ngày cuối cùng của mình ở Kuala Lumpur. Bây giờ là còn đâu đó 1-2 tiếng nữa. Và mình sẽ dắt bạn mình quay lại Lai Phong. Và mình đã kêu ra một ly này gọi là cái gì ta? Latte hả? Caramel latte ha mọi người. Trong cái ly truyền thống của Malaysia. Trời ơi đã chưa? Ngon quá vậy. Ôi, cái dĩa xá xíu nè mọi người. Quá trời hấp dẫn rồi. Đây, xá xíu lên dĩa. Chan thêm một ít cái sốt màu cam lên cho nó đẹp nè. Wow. Cái vị xá xíu xuất sắc mọi người ơi. Người ta cho rất là nhiều hắc xì dầu nha. Nó không bị quá ngọt và nó rất là đậm đà. Thêm cái sốt kiểu giống như là giấm ở bên này màu cam cam đó. Ngon nha. Cái sốt ngon quá. Cái này là 10 Malaysia ringgit ha mọi người. Nếu như cơm xá xíu mà bán giá này là rất ok luôn á. Ngon quá. Kêu thêm dĩa xá xíu không. Lần này quay lại cái chuỗi T-Life này thì thấy nó hơi bất tiện cho du khách một xíu là nó không sử dụng tiền mặt mọi người ạ. Toàn bộ là sử dụng thanh toán online hết. Cho nên nó ghi là cashless nha mọi người. Cho nên là khi nào mọi người đi mua hàng thì nhớ cẩn thận hỏi xem là có thanh toán bằng tiền mặt trước được không nha. Chứ không thôi là lại phải lấy thẻ ra táp vô là nó trừ phí đồ này nọ mất công. Mà chuẩn bị sẵn tiền luôn rồi nè. Xong mới nói cashless một cái là kiểu giống như không muốn mua nữa luôn mọi người.
Nhưng mà thôi bây giờ thèm trà sữa quá rồi phải mua thôi. Cái vị của cái trà sữa này bên đây là ok đó mọi người, giá cũng được. Cái roasted milk tea với lại lá cherry này uống cũng ok. Mùi trà nó sẽ thơm hơn do nó là trà rang ha. Cái original thì cái vị nó hơi căn bản quá, giống như những cái loại trà sữa khác thôi, không có gì đặc sắc. Bây giờ mình đang có mặt ở KL Central. Hôm nay thì mình sẽ đi xe bus từ đây đi Ipoh khoảng đâu đó 4 tiếng đồng hồ. Hôm nay là buổi sáng ngày đầu tiên của mình ở Ipoh và mình đang ở trên một cái con đường gọi là Mural Art Street. Bên xung quanh mình ở đây thì có rất là nhiều những cái bức tranh tường mọi người ạ. Nhưng mà bị cái là nó khá cũ. Đây là hiện trạng thật sự của con phố sáng nay nha mọi người. Hú hồn chưa? Nó đẹp thiệt nhưng mà kiểu nó hơi bị vắng quá mọi người ạ. Mình sẽ đi qua cái quán màu xanh lá cây bên kia để uống thử. Tại vì mình nghe đồn bên đó là cái địa điểm khởi đầu cho những ly white coffee đầu tiên ở Malaysia. Rồi chui qua cái mành này vô quán thôi. Nắng quá người ta hạ cái mành thấp trũng luôn. Trong đây thật ra là một cái kopitiam ha mọi người. Có rất là nhiều quán ở đây luôn. Và cái quán màu tím ở bên kia chính là quán bán cà phê. Và đây là những món đầu tiên mình đã gọi ở trong cái kopitiam này. Món bên này tên là chè trân phận. Bên đây thì mình có bánh tạt trứng và bánh da lợn kiểu Ipoh. Và xa xa đằng kia là ly cà phê white coffee Ipoh. Lại là một cái kopitiam siêu đông luôn mọi người. Rất nhiều auntie với lại uncle ở trong cái khu vực này vào buổi sáng. Tức là những cô, những chú mà kiểu cao tuổi ha mọi người. Sau lưng mình là một auntie bán cái món chè trân phận mà mình vừa mới order lúc nãy. Cái mùi rất là giống bánh cuốn luôn. Mình sẽ thử cái ly cà phê này trước, white coffee. Và ở phía sau mọi người sẽ nghe cái tiếng chặt là cô đang cắt cái chè trân phận ra đó mọi người. Không biết mình có phát âm đúng không, bạn nào biết có gì chỉnh lại cho mình nha. Một ly white coffee. White coffee thì nghe tên cứ tưởng là nó sẽ màu trắng đúng không mọi người, nhưng thật ra không phải nha. Nó sẽ là cái loại cà phê mà rang với lại bơ thực vật. Bơ thực vật là mình hay gọi là margarine đó mọi người. Rồi sẽ có thêm hình như là lúa mạch. Và người ta sẽ rang ở nhiệt độ thấp trong một cái thời gian dài. Thì nó sẽ cho ra cái vị cà phê nhẹ nhàng hơn so với việc là rang những cái hạt cà phê cháy đen. Và cái ly cà phê này có một điều đặc biệt nữa là nó đến từ cái quán có cái slogan là cà phê white coffee đầu tiên ở Ipoh từ năm 1931. Nghe đã ha, giới thiệu quá trời quá đất. Bây giờ mình sẽ thử nha. Nó béo vừa phải, nó đắng vừa phải và mang lại một cái cảm giác rất giống cà phê Sài Gòn luôn. Thích nha. Chắc là mình sẽ gọi thêm một ly mang đi sau đó. Thơm lắm, cô bỏ rất là nhiều hành phi ở trên này. Và cái dĩa này có giá là 6 Malaysia ringgit mọi người ha. Wow, ngon bất ngờ nha. Một món rất đơn giản nhưng lại rất ngon luôn. Cái bánh này thì nó không quá dẻo như bánh cuốn. Nó có cái chất bột bột, cắn thêm mấy cái miếng hành phi với lại cái sốt tương ớt ở trong này nữa. Xuất sắc nha. Tới cái bánh da lợn Malaysia. Ôi nhìn đẹp mọi người ha. Có một cái lớp màu hồng ở chính giữa, điểm tô cho cái bánh nhìn nó sáng cái bánh hẳn luôn. Như một thói quen thì mình sẽ thường xé mấy cái lớp này ra để mình ăn dần dần. Đây mọi người, nó xé ra được ha. Nhưng mà cái này chắc là mình cắn nguyên một cái đi để cảm nhận được hết hương vị nha. Nó sẽ vẫn có cái độ mềm mại, tưng tưng, nhưng mà nó không có quá dẻo như ở Việt Nam mình. Bây giờ tới lượt cái bánh trứng nha. Ôi ôi, ê mình xé xấu quá ha. Ngon luôn, ngon luôn. Nguyên một cái dọc đường này có rất nhiều quán cà phê nha mọi người. Và tất cả đều ở trong những cái ngôi nhà cổ cũ kỹ như thế này. Và cái nhà sách mình đang muốn tới đây rồi. Hình như nó còn một cái khu vực ở dưới nữa. I need you to go down. Okay, I will go down. Where to go down? À đây hả? Let's get down and nerdy. Wow. Ủa,
Rồi nhà sách hay là cái bar? Yes, even deeper. Họ có thêm một cái tầng hầm ở dưới đây nữa mọi người. Thế giới sách ở dưới đây ha. Có 2 căn phòng, mình sẽ lựa chọn căn phòng fiction, thể loại sách fiction. Đi nhà sách mà tưởng bước vô quán bar không đó mọi người. Mình mới vừa tìm hiểu được thì cái nhà sách này nó là một ngân hàng cũ nha mọi người. Và phía bên tầng hầm bên dưới này giống như là những cái khoang để người ta đi vô gửi tiền tiết kiệm hoặc là gửi vàng hồi đó đó. Để mình dẫn mọi người vô một cái gian phòng này, mọi người sẽ bất ngờ ngay lập tức. Trong đây đang có một cái triển lãm tranh ha. Và phía bên đây giống như là bên trong của một cái quầy thu ngân. Nó giống như kiểu là nhân viên ngân hàng sẽ đứng ở trong đây nè, rồi lấy đồ của khách hàng sau đó giao ra bên ngoài. Đây sẽ là cái cửa để mở ra và giao dịch ở bên ngoài nè. Cái cửa sổ này có những cái khóa rất là chắc chắn nha. Đây mọi người nhìn cái khóa ở bên này nè, ớn ăn không? Như một cái két sắt ha. Ôi ôi dữ thần. Mình bước vô đây mình hết hồn á mọi người. Cái là mình phải tra Google liền ở trong đây là cái gì. Tại vì nhìn nó rất là giống một cái nhà giam. Đây bên đây. Đó. Đã đời chưa? Cái két sắt quá trời bự. Trời đất ơi. Ai mà thuê được cái khu này làm nhà sách chắc cũng giàu dữ á. Người ta để sẵn cái pin bát ở đó cho nằm đọc sách luôn hay gì á. Rồi chết rồi, du khách đi hết rồi, còn có mình ở dưới này. Sợ nha. Đó là một gian ha. Bây giờ qua gian tiếp theo nè. Trời đất ơi. Nè mọi người, người ta lấy lại những cái giá giống như là để đựng tiền hoặc là vàng hay là những vật có giá trị gì đó gửi vô ngân hàng đó mọi người. Dữ thần không? Nè ví dụ như cái hộp này có thể kéo ra được luôn nha. Mỗi cái hộp này sẽ có một cái con số như vậy nè. Chắc là ai đi tới kiểu giống như lấy đồ ra thì sẽ đưa cái con số này cho người ta. Người ta sẽ vào lấy rồi đưa ra cho khách hàng. Bây giờ là nó thành cái quầy sách như thế này rồi. Cái chuỗi nhà sách này nó khá là giống với lại cái nhà sách Red KL mà mình đã có review trong chuỗi vlog ở Kuala Lumpur ha mọi người. Rất là phong cách luôn á. Cái nhà sách ở trên Red KL của Kuala Lumpur cũng rất là đẹp luôn. Mọi người nhớ tìm xem lại tập đó nha. Ở trong đây bán rất nhiều sách, chủ yếu là sách tiếng Anh mọi người. Các đầu sách đều là đầu sách tiếng Anh hết luôn. Rồi bây giờ đi lên lại ha. Quá là bất ngờ với lại cái không gian ở dưới này luôn. Không nghĩ nó là một cái ngân hàng luôn á mọi người. Rồi mình đã lên lại không gian từ mặt đất nè. Nhà sách này thì họ chia cái không gian bán sách theo tầng mọi người ha. Ở tầng giữa sẽ là các loại sách kiểu thưởng thức gia đình, khoa học. Ở trên này thì sẽ là sách thiếu nhi. Còn đi xuống dưới tầng hầm với cái không gian lúc nãy thì họ sẽ bán những cái loại sách kiểu giống như là khoa học viễn tưởng, kinh dị. Cái không gian ở dưới đó cho mình đi tham quan một mình, một hồi mình bị sợ nha. Nó hơi bị lạnh đó mọi người, tại vì nó là ở dưới cái tầng hầm á. Và tự nhiên đọc cái lịch sử của nó là một cái ngân hàng hồi đó nữa thì cảm thấy là hơi sợ nha. Kiểu giống như cái khu vực người ta sẽ làm việc rất là private và rất ít người đã có thể đi xuống dưới. Chỉ có nhân viên ngân hàng với lại những vị khách hàng của cái ngân hàng thì mới được xuống dưới đúng không? Tự nhiên cái suy nghĩ hồi sợ quá chạy lên trên này luôn. Đây là một cái cung đường khác ở trong khu vực phố cổ ha mọi người. Và ở phía trước kia có một cái tháp đồng hồ, kiểu cũng biểu tượng của Ipoh đó. Cái chỗ này tên là Lorong. Hai bên cũng có rất là nhiều những cái bức tranh tường như thế này để cho mọi người chụp hình ha. Và phía cuối của cái hẻm đó là con đường lớn đó. Và cái Book Access thì nó nằm ở phía bên kia. Cái tháp đồng hồ lúc nãy thì nó nằm sau lưng mình nè mọi người ha. Hồi nãy mình mãi đứng ở ngoài đầu ngã tư mình nhìn qua phía cái nhà sách. Cái có một bạn người nước ngoài đi qua hỏi mình là mày đang kiếm cái tháp đồng hồ đúng không? Cái mình suy nghĩ trong đầu, ủa tháp đồng hồ gì, đâu có kiếm đâu. Cái bạn nói nhìn sau lưng đi kìa, cái mình nhìn vô cái hẻm này là phía cuối, nó là cái tháp đồng hồ luôn. Thế là một công đôi chuyện, tham quan được cái tháp đồng hồ rồi đi thẳng qua đây băng qua đường, đi qua cái nhà sách nổi tiếng luôn.
Bây giờ thì mình đang đứng ở một cái con đường, nghe cái tên rất là kiểu gọi hiện đại bây giờ là con đường bé ba nha mọi người. Concubine Lane, tức là con đường của những người tỳ thiếp hoặc là những người vợ bé. Thì người ta nói rằng là con đường này đã tồn tại từ những năm 1908, nơi tập trung của những cái tụ điểm hút thuốc phiện nè, và là nơi tập trung của những người tỳ thiếp, vợ bé của những người thương nhân Trung Quốc hoặc là những người thợ đào mỏ. Nắng quá trời. Con đường này cũng nhỏ gọn dễ thương thôi mọi người, đi vài bước là hết thôi. Nhưng mà cái câu chuyện sau lưng nó thì rất là thú vị ha. Hồi nãy mình cũng không có biết về cái câu chuyện đó đâu. Mình đọc cái bản chú thích ở ngoài trước á, thì mình mới phát hiện ra thì ra đó là lý do tại sao nó lại có cái tên đó. Và cái từ concubine này nó cũng khá là ít dùng trong tiếng Anh á, cho nên ban đầu mình tưởng nó là chữ phiên dịch từ tiếng Malaysia ra. Nhưng mà không ngờ nó là một từ tiếng Anh có nghĩa luôn. Bỏ lên Google một cái là nó ra kiểu người vợ hai rồi vợ bé gì đó. Thôi mình dịch là con đường bé ba đi ha, cho nó dễ thương ha. Khi có mặt ở Ipoh thì mọi người nhớ ghé qua con đường này để đi chơi ha. Những cái hàng quán nhìn cũng rất là ok á mọi người. Hai bên là dãy phố cổ, có thể chụp hình check-in rất là đẹp. Đây mới chính là cái không khí Ipoh mà mình hình dung nè mọi người. Những cái dãy phố cổ san sát nhau, hàng quán thì buôn bán nhộn nhịp, khách du lịch thì qua lại tấp nập. Mình nghĩ là mình cần thêm một ly white coffee với cái kiểu hiện đại một xíu. Cho nên là mình sẽ ghé vào cái quán này để ngồi. Nắng quá, núp nắng thôi. Wow, không gian trên lầu của quán rất là đẹp luôn nha mọi người. Hôm nay giờ trưa, một mình bao nguyên một tầng. Bên ngoài siêu nóng luôn mọi người ơi. Bây giờ là đúng 12 giờ trưa, 12 giờ rưỡi trưa. Mình vẫn chưa đói lại để đi ăn trưa. Thành ra là ghé uống một ly cà phê đi. Một lát mình sẽ đi ăn trưa sau. Đây là cái tên của quán ha mọi người, STG. Mình sẽ để định vị của quán bên dưới phần mô tả của video cho mọi người. Quán bán rất là nhiều đồ nha. Có đồ ăn trưa nè, có bánh trái, rồi có cả cà phê. Và quán này hồi nãy mình định uống cái loại tên là White Coffee Xin Cao, tức là white coffee của Ipoh với lại cái xương sáo á mọi người. Nhưng mà các bạn bị hết xương sáo rồi, thành ra là mình phải uống cái white coffee xay này. Nhìn cũng hấp dẫn quá hen. Rồi bây giờ xua tan cái nóng mùa hè này nha. Vẫn là cái hương vị white coffee hồi sáng, nhưng mà tiệm này người ta pha nó đậm đà hơn. Và ở trên họ có thêm whipping cream với lại là syrup cà phê. Rất thơm luôn. Ở bên kia đường có một tổ hợp cỡ 2-3 tòa nhà cổ luôn mọi người. Và cũng rất là nổi tiếng ở trong khu này. Cái tòa nhà màu xanh này tên là Ho Yan Ho, thì là một cái viện bảo tàng nha mọi người, hoàn toàn miễn phí thôi. Nó sẽ trưng bày những cái hiện vật về trà của Trung Quốc. Và nếu như mọi người muốn tham quan thì sẽ phải đặt trước. Hôm nay mình đến walk-in vô luôn thì họ nói là đã hết slot của ngày hôm nay rồi. Và ngày mai thì sẽ bắt đầu mở cửa từ lúc 12 giờ trưa. Kế bên cái bảo tàng trà thì có một cái bảo tàng về những người đi khai thác mỏ ha mọi người. Mỏ than đồ đó, quặng đồ đó. Tòa nhà cũng rất là đẹp luôn mà đóng cửa mất tiêu rồi. Địa điểm tiếp theo mình ghé qua đi ngắm những cái tranh tường đó chính là The Market Land ha mọi người. Đây có một cái tranh tường chở rác nè. Những cái đống rác ở trên này giống như là 3D vậy đó mọi người. Nó nổi lên nhìn rất là hay. Hồi nãy nhìn ở trên hình Google Maps mình tưởng nó là những cái đống rác thiệt á. Duy nhất chỉ có cái xe này là thiệt thôi nha mọi người. Người ta đóng giống như là phân nửa ở trong tường và phân nửa ở ngoài vậy đó. Bên con đường này thì có khá tranh tường cho mọi người có thể check-in ha. Rất là mới và đẹp nha. Tôi phát hiện ra có Doraemon giấu kính ở đây. Cái bức tranh của thằng nhóc với lại hai đứa bạn của nó dễ thương mọi người. Nhảy cẩn lên nè. Cưng ha. Con đường Market Lane này thì còn có cái tên khác là The Second Concubine ha mọi người. Đi tới con đường này thì mình đọc được một cái lịch sử khá là thú vị. Một cái ông thợ mỏ nào đó rất là giàu có và chia những cái con đường này cho đầu tiên là người vợ của mình thì có tên là The Wild Lane. Người vợ thứ hai thì là con đường Concubine lúc nãy chúng ta đi. Và người vợ thứ ba là Second Concubine là con đường chúng ta đang đi ở đây ha mọi người.
Như vậy thì tóm gọn lại tình hình của những con đường này. Nếu như hồi sáng chúng ta đi con đường Concubine không á, thì chúng ta sẽ nghĩ đó là con đường của bé ba. Nhưng thật ra đó là con đường của người vợ hai. Tức là nó có một con đường dành cho người vợ chính thức. Rồi cái Concubine hồi sáng là con đường dành cho người vợ thứ hai. Và cái con đường Market này thì là con đường dành cho người vợ thứ ba. Trong tiếng Anh, con đường của người vợ thứ ba này thì nó dịch là The Second Concubine. Tức là concubine đã là người thứ hai trong cái mối quan hệ giữa hai vợ chồng rồi, thì second concubine sẽ là người thứ ba trong cái mối quan hệ của ba người còn lại. Ủa, người thứ tư trong cái mối quan hệ của ba người còn lại. Rối ren ghê. Trưa nay mình quyết định sẽ đi ăn món Ho Phần, một cái món rất là nổi tiếng của Ipoh. Và mình sẽ ăn cái món đó ở trong cái kopitiam này, tên là Kung Fu. Ở nhà hàng này có rất là nhiều món và menu rất là đa dạng, từ đồ ăn tới đồ uống. Nhiều lắm luôn á, giá cũng rất là ok mọi người, không có quá mắc. Và đây chính là cái tô Ho Phần mà mình chờ hôm qua tới giờ. Bây giờ mới tìm được một quán bán để ăn. Trời, cái gà người ta sắc đẹp ghê chưa. Rồi có hai con tôm ở đây, tôm thủy tinh đồ đó nè. Sau đó thì có hẹ nè, có hành phi nè. Và bên dưới sẽ là cái cọng giống như là cọng phở của Việt Nam mình. Và chính cái tên của cái cọng này được đặt cho cái món này luôn ha mọi người. Cọng này gọi là Ho Phần. Mình đã nhớ ra rồi, nó giống cái mùi của hủ tiếu ở bên Việt Nam mình. Do là vừa có hành phi với vừa có hẹ đó mọi người. Nó ra liền cái mùi đó luôn á. Cái bàn siêu bự luôn, để cái góc máy rộng rinh, tha hồ ăn. Thử cái nước súp trước ha mọi người. Rất là thơm mùi hủ tiếu. Ngon nha. Wow, ngọt thanh, rất là thơm. Dễ chịu lắm mọi người, rất là vừa vị luôn. Bây giờ ăn thử cái sợi Ho Phần, y chang cái sợi phở ở Việt Nam mình ha. Nó kết hợp với cái súp này rất ngon luôn, thơm mùi gà dã man luôn. Hợp lý quá, ngon mọi người ơi. Lại có thêm một món ngon ở Ipoh nữa rồi. Mình mới vừa book Grab từ trong trung tâm của Ipoh đi đến chùa hang Perak mọi người ha. Đây là một trong những cái chùa hang rất là nổi tiếng ở Ipoh luôn. Giá đâu đó khoảng 10 Malaysia Ringgit và di chuyển cỡ 10 phút là ra tới đây. Khoảng cách giữa chùa hang Perak với lại trung tâm phố cổ Ipoh thì đâu đó khoảng 8 tới 10 km ha. Rồi đây là lối lên chùa. Wow, ngay cái cổng vô khá là bề thế luôn nha mọi người. Ôi, tới đây thôi đã nghe không khí mát rồi nè. Ủa, hình như là vô một cái là tới cái hang luôn. Ôi, mình cứ tưởng là phải trèo đèo lội suối, leo hang đồ mới vô được tới chánh điện. Nhưng không mọi người ơi, vô một cái là ngay hang luôn rồi. Mình đã nghe được tiếng xin xăm văng vẳng từ trong hang. Chánh điện ngay đây luôn rồi mọi người. Đây là một ngôi chùa Phật giáo của Trung Hoa ha. Wow. Hình tượng rồng được vẽ khắp nơi trên trần động luôn. Và tượng Phật Thích Ca Mâu Ni ngay chánh giữa động. Ở hai bên vách hang là thần hộ pháp nè. Và đây là cái cổng hang lúc nãy chúng ta vừa mới đi vô. Bên kia thì có vẽ hình tượng Phật Di Lạc nè. Nhìn kỹ hơn những cái bức vẽ trên đây thì mình thấy hình chim hạt nè và phong cảnh. Wow. Rất là chi tiết nha. Ở bên đây còn có thể thấy được hình ảnh của Bồ Đề Đạt Ma nữa nè mọi người. Ngoài hai con rồng được vẽ trên trần động thì mình thấy những cái thạch nhũ ở trong hang động này cũng rất là giống hình ảnh của những con rồng. Bây giờ cùng mình đi sâu thêm vào trong phần động ở bên trong nha.
Wow. Không gian động bên trong này tiếp tục được mở rộng nữa mọi người ạ. Cứ quay qua quay lại là thấy một cái bức vẽ khác. Và bên trong kia thì có tượng Bồ Tát Thiên Thụ Thiên Nhãn. Để mình đi vô trong đó nha. Đẹp quá à. Hồi nãy giờ mình đứng ở một cái khu vực nhỏ, những cái nước ở trên trần động đá vôi xuống mà mình không để ý mọi người. Nhỏ lệch bịch trên nón mình luôn mà mình cũng không để ý. Đây, những cái nhũ đá ở trên nó nhọn quắt đó mọi người. Coi ở trên Google mình không có hình dung ra được cái mức độ rộng lớn của cái hang này. Bây giờ nhiệm vụ tiếp theo là sẽ chinh phục cái phần động còn lại ở phía trên kia. Có vẻ là sẽ leo lên tuốt ở bên trên đỉnh của cái núi này. Vô tới bên trong đây rồi thì mình cảm thấy rất giống ở Hà Tiên nha mọi người. Nếu mình nhớ không lầm thì hình như là gọi là hang động Thạch Sanh ở Hà Tiên cũng có leo lên như vậy nè. Từng lớp những cái nhũ đá, măng đá tạo thành những cái cột đá như thế này. Nhìn như một cái thác nước đổ xuống mọi người ha. Wow, đẹp quá. Wow, rất nhiều các ngõ ngách để leo lên. Rồi có một cái dốc thượng ở đây rồi nè. Wow. Còn một đoạn ở bên đó nữa đó mọi người. Nhìn hay quá ha. Trời ơi, thích ghê. Nè, đi ngang mấy cái măng đá luôn mọi người. Tiếp cận ở cự ly rất gần luôn nha. Và cái lối đi lên đi xuống này nó hơi bị hẹp. Chúng ta phải chia sẻ hai lane đường đi. Đây, hang động ở phía sau hồi nãy chúng ta vừa leo. Còn một đoạn ở bên đây nữa thôi là tới. Trời ơi, có một cụ leo lên tới đây luôn. Xuất sắc, xuất sắc. Đây là cái đường đi xuống. Một toán các du khách đang đi xuống lại bên dưới. Sắp lên tới rồi mọi người. Ở trên đây thì chỉ cho phép leo từ 8 giờ sáng tới cỡ 4 giờ chiều là ngừng lại ha. Những cái dốc nói tiếp những cái dốc. Nó làm mình nhớ tới hồi kỳ mình đi cái hang động tên là Ratchupkhirikan ở Thái Lan mọi người. Hang động đó đẹp lắm luôn. Hôm nào quay lại Thái Lan mình lại đi chỗ đó. Còn bữa nay chinh phục cái cung đường này cũng ná thở nha. Wow. Trời ơi, cái dốc kìa. Rồi, phía trước có một ký tự tiếng Hoa. Hình như là viết chữ Phật đó mọi người. Chắc là tới rồi. Thở quá thở. Hồi nãy trước khi vô hang thì nói là ủa sao không trèo đèo lội suối gì hết mà gặp luôn cái chánh điện rồi. Bây giờ mới chính thức là cái vụ trèo đèo lội suối nè mọi người. Cái này thật ra là leo lên để nhìn toàn cảnh thành phố Ipoh thôi. Bây giờ băng xuyên qua một cái phiến đá. Nó ngã ngang qua ở chỗ cái đường đi này. Đó. Wow. Thấy được thành phố xa xa rồi mọi người. Trời ơi. Nhưng mà vui một cái gì mọi người biết không? Là hôm qua tới giờ đi xe lên Ipoh thì thấy những cái núi này ở xa xa. Muốn chạm vào cái vách núi. Bây giờ thì chạm vô được thiệt sự rồi nè. Ở rất gần luôn, ở sát mí luôn. Tha hồ chạm. Wow. Cái view có quá là giống Ninh Bình không mọi người? Wow. Ôi, cái view nó đẹp quá mọi người ơi. Ôi, xa xa kia trời mưa rồi đó mọi người. Trên này bắt đầu gió nha. Bắt đầu gió rất to nha. Wow, xa xa đẹp quá. Ninh Bình, Hạ Long gì đó ở ngoài đó, y chang. Mình đã lên tới đỉnh của con dốc. Và ở trên đây thì có một bức tượng của Phổ Hiền Bồ Tát nhìn thẳng về phía của thành phố Ipoh ở bên dưới.
Mình không ngờ là Ipoh khuyến mãi cho mình một cái view như thế này luôn á mọi người. Cứ tưởng là chỉ có phố cổ thôi. Tới đây mới biết là Ipoh nằm lọt thỏm giữa những cái dãy núi đá vôi như thế này luôn. Hồi nãy vừa leo mà vừa nghe cái tiếng ổng gầm á mọi người. Lên tới đây thì gió hơi lớn nha. Có vẻ là chuẩn bị thổi cái đám mây mưa đó tới đây. Cái chỗ phiến đá chắn ngang lúc nãy nè mọi người. Xuyên qua. Đi tới đây thì lại nhớ A Lý Sơn. Xuyên qua mấy cái rễ cây đó, cũng y chang vậy nè. Rồi bây giờ còn có mình với lại mây gió đang kéo tới. Đoàn du khách chạy hết trơn rồi. Rồi bây giờ đi xuống lại nha. Quá đã, quá mát. Gió ở dưới cái hang nó thổi sộc lên đây. Mát lắm luôn mọi người. Ôi ai mà đi hai người, cái người đứng ở dưới cái cầu thang kia, người đứng đây chụp qua ha, đẹp dữ ạ. Mình đã xuống lại được khu vực chánh điện. Ở trên đó 4 giờ một cái là tắt đèn nha mọi người. Và chặn ngang cái thanh luôn, không cho ai leo lên hết. Thành ra là nếu như mọi người xuống trễ hơn thì nhớ bật cái đèn flash của điện thoại lên để đi ha. Mình đã tới được một cái quán gà tên là Thank You. Cô đã bưng ra cho mình một ly nước. Hình như là nước cốc mọi người ạ. Để một lát mình thử nha. Và cái quán này tên là Ansin Chicken Rice. Và đây là cái quán bán cái món cơm gà nổi tiếng đặc trưng của Ipoh. Nó tên là Nasi là cơm nè, Ayam là gà nè, Toge là tên của cái món gà nổi tiếng ở đây. Và Ipoh tức là cái địa danh này mọi người ha. Nước cốc mọi người ơi. Trời, ngon nha. Wow. Chua chua, ngọt ngọt. Rất thơm mùi cốc luôn. Xuất sắc. Cùng mình lướt qua cái bàn đồ ăn hôm nay nha. Một dĩa cơm dầu mè, thơm ơi là thơm. Bên đây sẽ là một dĩa gà tá chặt. Bên đây là một dĩa giá xào quá trời là bự. Hai cái loại nước chấm ở đây, một xanh một đỏ. Mình sẽ phải thử liền cái món gà này mới được. Nó hấp dẫn mình quá trời rồi. Đã không mọi người? Quý một cái dĩa gà chặt luôn. Chết chưa? Và bên dưới thì người ta có lót dưa leo ha mọi người. Mướt rượt vậy đó ha. Đã ghê. Đầu tiên thì mình sẽ thử cái cơm dầu mè này. Thơm lắm luôn. Tỉ xa. Cái vị rất đậm đà, ngon quá. Bây giờ thì mình sẽ ăn thử giá nè. Rất là tươi, giòn, vị dầu mè thơm, nước tương đậm đà. Và họ có cho thêm một ít tỏi phi lên trên nữa. Cắn thêm trúng cái đậu hành với lại ngò tươi á mọi người. Thơm dã man. Nè, một miếng gà nha. Cho thêm hành lên nè. Rồi sau đó thì một cái miếng nước sốt của con gà. Thêm một miếng giá để kế bên nè. Và bây giờ là cái nước sốt màu xanh. Một muỗng cơm chất lượng sẽ được múc lên, gồm đầy đủ các nguyên liệu. Chết chưa? Có ăn gì hết trơn nha mọi người. Nãy giờ là ảo giác thôi. Không có ăn gì hết trơn. Và mình đã kêu thêm cái dĩa bánh flan caramel pudding mọi người ha. Núng nính. Ôi nó mềm mịn chưa? Wow. Mình rất là thích ăn bánh lăng. Ôi trời ơi, nó mềm quá. Núng nính. Wow. Cái caramel thì đắng ngọt. Cái phần bánh lăng thì nó mềm mịn tan trong miệng. Tổng cộng là 32 Malaysia ringgit. Và mình đã gọi các món là gà chặt nè, 13 Malaysia ringgit. Cơm dầu mè 2.8 Malaysia ringgit. Rồi cái dĩa giá xào là 3 Malaysia ringgit. Nước cốc thì là 4.5 Malaysia ringgit. Và cái bánh flan thì là 6.9 Malaysia ringgit. Giá sau thuế phí luôn là 32 ha.
Phía trước mặt mình có một cái chợ đêm mọi người à. Tình cờ nhìn thấy luôn cho nên mình quẹo qua. Bây giờ đang là khoảng 7 giờ mấy rồi đó mọi người. Và mặt trời chuẩn bị xuống ha. Xuống rất là trễ luôn. Người ta đang chỉ mới dọn hàng thôi. Để mình đi lướt ngang qua trước. Một lát đi từ trạm tàu về thì mình sẽ ghé lại. Mình có pin cái chợ này ở trên bản đồ mà mình quên mất tiêu. Đây, tên của nó ha mọi người. Gerbang Malam Ipoh. Thấy có vẻ cũng vui vui đó mọi người. Ở trên kia là bán giày dép với lại mắt kính. Xuống dưới đây thì bán quần áo nè. Và mình nghĩ là xuống tới phía kia thì sẽ là bán đồ ăn. Nhưng mà bây giờ người ta đang dọn hàng ra thôi, chứ cũng chưa có mua bán gì nhiều. 7 giờ 18 phút rồi đó mà mới bắt đầu lưa thưa dọn hàng ra. Rồi không biết bán tới mấy giờ đây. Rất là nhiều du khách đã đi ra ngoài này rồi. Và đi vô khu này cũng là khu phố cổ của Ipoh luôn đó mọi người. Chiều nay mấy cái cụm mây ở trên trời nhìn nó rất là đẹp nha. Nó cứ mịn màng mềm mại như sao á. Hay là do cái không gian này nó mở rộng cho nên mình có thể ngắm được mây. Chứ mấy hôm ở trên KL là nhìn lên bầu trời là toàn thấy nhà cao tầng thôi. Hai bên cái dọc phố cổ nhìn đẹp ha mọi người. Cũng bán cơm gà nè, rồi mấy cái loại bánh trái đặc trưng của Ipoh. Rất nhiều nhà hàng to bự bự ở đây nha mọi người. Bên tay phải là bán đồ ngọt nè. Còn bên tay trái của mình là một cái tiệm bán cơm gà. Y chang như cái tiệm hồi nãy mình mới vừa ăn luôn á. Nhưng mà đông lắm luôn. Tiệm rất to. Lâu Phong. Tiệm tên là Lâu Phong mọi người ạ. À không phải Lâu Won. Đó. Trời ơi, đông dữ vậy. Wow. Mấy dãy bàn luôn. Khu này có vẻ là trung tâm nhất của Ipoh rồi đó mọi người ơi. Sáng đèn và nhìn nó đẹp nhất tất cả các khu hồi nãy mình đi luôn. Tụ tập rất nhiều hàng quán ha. Mặt trời đang xuống ở đằng xa xa. Ôi mình sẽ đi hướng đó đi để có thể ngắm mặt trời lặn luôn. Cái này đúng nghĩa là đang đi về phía mặt trời lặn luôn đó mọi người. Những tòa nhà ở đây thì hầu hết là tòa nhà kiểu cũ, thành ra là nó rất là thấp nha. Và có thể thấy được cái tầm mắt rất xa luôn, đã lắm. Bên đây có một cái quán Four Beans Soy Dessert. Chắc là những cái món ăn liên quan tới sữa đậu nành. Quay mặt lại một cái là thấy nguyên cái bức tranh tường. Ấn tượng hen, đẹp ghê. Cầm cái ly rất là truyền thống của Malaysia luôn. Nếu như mọi người đã đi Petaling Street ở trên KL rồi thì khu vực này coi như là một cái nhánh đường rất nhỏ của Petaling Street thôi ha. Cũng không có gì nhiều. Mình tưởng sẽ rất là vui, nhộn nhịp, bán đồ ăn đồ. Nhưng mà không có mọi người ơi. Nó không có mấy cái xe hàng bán đồ ăn. Có một cái đặc sản khác ở Ipoh là bưởi á mọi người. Mình thấy dưới đây người ta bán bưởi nhiều lắm nha. Với cái giống bưởi màu cam cam này thì là 25 Malaysia ringgit. Bên đây vàng hơn chút xíu thì là 20. Đỏ quét luôn thì là 15 ha. Ở dưới này có mấy trái 10 Malaysia ringgit nữa nè. Tối nay thì mình đã ghé vào cái quán tên là Ipoh Túc Ký mọi người ha. Từ năm 1963. Và quán này có một cái món mì xào rất là nổi tiếng. Đó là cái món số A3 này đây, Du Con Ho. Nó kiểu mì xào nước tương, sau đó có một cái lòng đỏ trứng đập lên trên này. Người ta gọi là cái gì mà mì xào mặt trăng gì đó. Mình đã kêu một cái dĩa đó và size nhỏ là giá là 11 Malaysia ringgit. Mọi người có thể kêu size trung bình là 17 hoặc là size lớn là 21 Malaysia ringgit ha. Và họ còn bán rất là nhiều món ở đây. Tha hồ mà lựa chọn ha. Bên cạnh đó thì họ cũng recommend mình ăn cái bạch tuộc này. Tuy nhiên là nó hơi nhiều so với mình, thành ra là mình ăn cái viên mực ở bên đây, số B3 mọi người ha. Cũng có thể kêu size nhỏ, size vừa hoặc là size lớn. Mình kêu size nhỏ, giá là 6 Malaysia ringgit để ăn thử xem nó có ngon hay không. Các cái tiệm ở Ipoh mình thấy được một cái là họ luôn luôn chia ra những cái phần ăn, có thể là kêu size nhỏ, size vừa hoặc là size lớn.
Và đây là cái món đặc trưng của quán nè mọi người. Mình tạm gọi là hủ tiếu xào nha. Và có cái lòng đỏ trứng, mọi người thấy nó núng nính ở chính giữa không? Mình vừa xác nhận là với các bạn nhân viên đây có phải là phần nhỏ hay không. Và đúng là nó nha mọi người. Trời ơi, một phần nhỏ mà chà bá lửa luôn ấy. Bự lắm luôn, cái tay mình bao nhiêu đây là bằng 2 cái bàn tay của mình nha. Các cái thành phần trong đây thì gồm có cọng hủ tiếu bản to nè, tôm nè, rau cải nè và thịt heo ha mọi người. Bây giờ là mình sẽ đập vỡ cái mặt trăng này ra. Xỉu ngang luôn nha, ăn xong cái này về ngủ luôn. Chứ ăn cái gì được nữa. Món này mình nghĩ sẽ dành cho những ai kiểu ăn lạc lạc á. Chứ mà ăn cái kiểu đậm đà xong rồi hương vị bùng nổ á, là ăn món này vô là bị dội nha. Kiểu nó ngang ngang đó mọi người, cái vị nó ngang lắm. Không có quá là wow. Bây giờ mình sẽ thử qua tới cái viên mực ở bên này. Có khoảng 5 viên ở trong đây, nước súp trong và rất nhiều hành lá. Thơm cái mùi hành lắm luôn ấy. Đây, ú na ú nừng chấm với lại một ít tương ớt. Ăn chỉ cảm nhận được bột thôi, không có cảm nhận được mực. Cái viên mực này ăn vui vui thôi chứ mọi người đừng kêu nha, không có ngon lắm đâu. Với cái tình hình ăn chơi như thế này thì mình nghĩ là Ipoh thì chỉ thích hợp để đi chơi vào buổi sáng thôi. Chứ nightlife của nó cũng hơi chán mọi người ạ. Có mỗi cái chợ đêm này thôi mà nó cũng không quá là nhộn nhịp. Rồi mấy cái quán đồ ăn mà ngon ngon á thì nó đều bán vào buổi sáng. Quán cà phê thì cũng bán buổi sáng luôn. Thành ra là buổi tối coi như là không còn hoạt động gì nữa. Cái quán Forbin hồi chiều nè mọi người. Trời ơi, bây giờ là đông nghẹt nha. Xếp hàng nha. Muốn vô ăn là phải ghi danh nha. Cái quán này thì nổi tiếng với lại những cái món dessert liên quan tới tàu phớ, đậu hũ đó mọi người. Ngoài ra thì họ còn có bán nước, rồi bingsu đá bào nè. Cũng có trà sữa trân châu, rồi nước cam đồ đó. Món tàu phớ của mình đã ra rồi mọi người ơi. Cái tô trà bá lửa luôn. Để mình lấy những cái nguyên liệu lên cho mọi người coi nha. Đầu tiên là cái thạch này, một cái thạch đặc trưng của quán. Rồi có vải ở đây ha. Đây. Và đây là những cái hạt trân châu nhưng mà có nhân ở bên trong là củ năng. Rất nhiều tàu phớ ở bên dưới này luôn. Núng nính. Cái này có vẻ là sữa đậu nành nè để cho nó thêm béo. Bên đây sẽ là nước đường và một cái chén đường nâu ở đây. Rất là mềm mịn, có mùi đậu nành rất là đậm đặc và nó đã có vị ngọt sẵn rồi nha mọi người. Ăn mấy cái hạt củ năng nó nổi sực sực ở trong miệng rất là thích luôn. Mình vừa coi lại cái thành phần nguyên liệu thì đây là thạch hoa hồng ha mọi người. Còn cái đục thì sẽ là thạch hoa hồng và vải. Đây, cái thạch hoa hồng và vải này nó ngon hơn. Vải này là vải đóng lon mọi người ạ, không phải vải tươi. Nó không hề ngán luôn á mọi người. Một cái tô tàu phớ rất là to nha. Nhưng mà với những cái loại topping này ăn chung á, rất ngon luôn. Cái này là sữa đậu nành không đường. Vậy thì nếu như mà ai muốn giảm cái độ ngọt của cái tô này thì sẽ chan cái này. Còn nếu như mà muốn tăng cái độ ngọt thì chan cái nước đường. Mình muốn thử bỏ thêm cái đường nâu này vô xem nó như thế nào. Rắc vô nè. Trong cái đường nâu này sẽ có đậu phộng và hình như là có thêm một ít muối nữa mọi người. Nó có cái vị đầm lại so với cái món này. Ngon nha. Cho thêm rắc thêm cái đường nâu đó rất là ok luôn. Hello, chào buổi sáng mọi người. Hôm nay là ngày cuối cùng của mình ở Ipoh và nói đúng ra là còn đâu đó khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa thôi. Cho nên là mình sẽ tranh thủ để đi tìm một cái kopitiam ăn trưa kết hợp với ăn sáng. Sau đó thì sẽ lên xe bus đi Penang. Đi du lịch Malaysia mọi người nhớ ít nhất một lần bước chân vào những cái kopitiam để ăn nha. Hoặc là tiếng Mã Lai gọi là Kedan Kopi. Đây là món mì cà ri khô ha mọi người. Ở trong đây mình thấy có gà xé nè với lại là xá xíu cùng với một vài lá húng quế và cái sốt cà ri. Nhìn cũng khá là hấp dẫn nha. Ở trong đây thì cô bán đã trộn cho mình 2 loại là bún gạo với lại là mì vàng ha mọi người. Thơm lắm mọi người ơi. Cái phiên bản cà ri này thì có phiên bản nước nữa nha. Mọi người có thể chọn phiên bản nước để ăn thử. Sáng nay nó hơi nóng một xíu, thành ra là mình chọn phiên bản khô đi cho nó kiểu mát mẻ hơn. Trong lúc mình đang trộn mì thì cái cà phê Kopi C của mình đã ra. Mọi người có biết chữ C ở trong cái Kopi C này là gì không?
Cho mọi người đoán ha, một lát nữa mình sẽ giải thích sau. Nó sẽ có cái vị cà ri nhẹ nhẹ, đậm đà, và bỏ xá xíu vô thì thật ra nó cũng không thay đổi gì nhiều cái vị cà ri hết mọi người. Tại vì cái xá xíu ở đây cô chủ yếu là nhuộm cái màu đỏ ở bên ngoài thôi. Cái món này mình lao vào là mình order ngay, tại vì là tiệm của cô nằm ngay phía ngoài ha mọi người. Với lại mình cũng thấy cái hình của cái món này ở trên Google, thành ra là thôi tin cậy ăn luôn. Và nó cũng hơi lạ lạ, tại vì bữa giờ mình chỉ thấy những cái cà ri kiểu curry nhon nha của người Malaysia á, là cái kiểu phiên bản nước. Đây là phiên bản đầu tiên mình thấy phiên bản khô. Quay về với ly cà phê thì cái ly cà phê Kopi C này ở trên đánh rất nhiều bọt luôn mọi người. Rất là đã luôn, hương vị rất là gần với lại cà phê Việt Nam. Hôm qua mình có coi một cái clip kiểu giống như người ta thực hiện một cái cuộc gọi là khảo sát đó mọi người. Đi xung quanh hỏi người dân Malaysia coi Kopi C, thì chữ C trong cái cụm từ Kopi C đó là cái gì. Thì rất là ít người biết nha, mình cũng khá là ngạc nhiên. Và người ta đã cho mình cái câu trả lời là chữ C đó nó thuộc về cái thương hiệu sữa làm nên cái ly cà phê này, gọi là Carnation. Carnation thì ở bên Thái Lan với lại Malaysia này gặp rất nhiều luôn, nhưng mà ở Việt Nam thì khá là ít gặp. Nếu như mọi người đi các cái siêu thị mà kiểu bán đồ nhập của Thái á, chắc chắn mọi người sẽ thấy cái hiệu sữa đó. Mấy cái Kopitiam này đóng cửa rất là sớm nha mọi người, và mở cửa cũng sớm luôn, khoảng đâu đó 6 giờ mở cửa và 11 giờ rưỡi đóng cửa. Mình đang phải nói rất là nhanh tại vì là cô chú ở đây không khí đang rất là gấp rút để dọn hàng. Sẵn thì mình sẽ chia sẻ với mọi người về cái cách mà mình sẽ di chuyển từ Ipoh đến Penang ha. Sáng nay từ Ipoh thì mình sẽ di chuyển ra cái bến xe tên là Meruyara, tức là cái bến xe mà hôm bữa mình đi từ KL xuống Ipoh đó mọi người. Và cái bến xe này thì sẽ cách trung tâm của phố cổ Ipoh khoảng đâu đó 5 tới 7 phút mọi người di chuyển bằng Grab ha. Nó mất khoảng 10 Malaysia Ringgit. Sau đó thì từ cái bến xe này mình sẽ di chuyển bằng xe bus của nhà xe tên là Aerobus để đến với lại Butterwood. Butterwood là phía bên đây bờ của Penang ha mọi người. Từ Butterwood thì chúng ta sẽ đi một cái phà nữa thì có thể ra được đảo Penang. Cái thời gian đi phà cũng nhanh thôi mọi người, cái eo biển nó nhỏ xíu chắc khoảng 5-10 phút vậy là qua được phía bên kia bờ Penang rồi. Tổng thời gian di chuyển là đâu đó khoảng 2 tiếng đồng hồ. Cái chuyến này mọi người ha, 12 giờ 45 Aerobus này đi Butterwood sẽ ở cổng số 1 và platform số 16, trạng thái đang là đúng giờ. Rồi đặt chân lên phà. Chà đông nha. Và ở phía bên trong đây sẽ có một cái buồng để cho hành khách kiểu đi bộ ngồi ở trỏng được. Và ở bên ngoài đây sẽ là khu vực đậu xe cho những người đi xe máy. Có thông báo tàu chạy rồi đó mọi người. Ở trong kia hết chỗ cho nên là mình đi ra đây mình đứng luôn, sẵn ngắm cảnh luôn ha. Chạy rồi. Điểm đến của chúng ta sẽ ở bên kia ha. Thấy rất là gần luôn á mọi người, chắc cỡ 5-8 phút là qua tới bển nha. Quá nhanh, quá đẹp. Tự nhiên được thêm cái trải nghiệm đi phà băng qua bên phía đảo. Chào mừng mọi người đến với Penang. Rồi đây, tới cái quán mì đầu cá của mình rồi nè. Nói thiệt chứ nhìn cái quán này ở ngoài vô không biết là bán cái gì luôn á mọi người. Phải coi ở trên Google Maps mới biết được. Bây giờ cùng mình coi mấy cái nguyên liệu trong cái tô ha. Đầu tiên là cái súp trước. Nó đục đục một xíu ha mọi người. Có rất là nhiều tỏi phi và hành lá ở trên đây. Bên dưới này sẽ là sợi mì. Ở đây thì mình sẽ có thêm phi lê cá nè. Nó dày dặn lắm luôn. Đây là một góc của cái đầu cá ha mọi người. Đầu cá mà nhìn thịt nó dày dặn dã man luôn. Mình không biết là loại cá gì nhưng mà nó rất là thơm nha. Đây nè, ở đây là một cái phần đầu cá khác. Đây là cái cục thứ 3. Có tới 3-4 cục như vậy rồi nha mọi người. Nhìn hấp dẫn lắm luôn. Còn đây sẽ là con bề bề. Con bề bề họ tách thịt sẵn rồi cho nên teo lại còn có chút xíu. Đơn giản vậy thôi đó mọi người. Có thêm vài sợi rau ha. Một cái miếng đầu cá siêu dày dặn nè. Không biết là con cá gì luôn á mọi người. Thịt nó dày lắm luôn ấy. Nó dai. Mình không có cảm giác nó là con cá luôn á mọi người. Giống như là ăn một cái cục giò heo vậy đó. Mình là đứa không thích ăn cá. Tuy nhiên cái món này đã đánh gục mình. Ngoài chỗ cái quán mì đầu cá này ra thì mình không biết cái quán nào khác nữa nha mọi người. Tại mình thấy nó ngon là mình ăn dính luôn quán này. Có đi lại mấy lần nữa thì mình vẫn đến đây thôi chứ mình không có ăn quán khác. Kế bên quán sẽ có một cái jetty tên là New Jetty ha mọi người. Những cái khu vực jetty này thường là các cái ngôi nhà sẽ xây dựng trên những cái cột và ở phía dưới là biển luôn. Sẽ có rất là nhiều những cái jetty nằm dọc khu vực bờ biển của Penang. Mọi người có thể chọn một trong những cái đó để chiều chiều ra ngắm hoàng hôn ha.
Kế bên một cái là có một cái jetty khác, Lee Jetty. Ở đây chắc tối lên đèn đẹp dữ á. Có nhiều cái jetty nó sẽ rất là local, kiểu không có nhiều khách du lịch biết, cũng không ai quẹo vô. Và cũng sẽ có nhiều cái jetty nó rất là kiểu chào đón du khách như thế này. Đi thẳng ra một cái là tới biển luôn và thấy được núi ở phía bên kia của bờ Butterwood. Đẹp quá. Giờ này còn nắng quá trời mà cũng có người ra ngoài ngồi rồi kìa. Hai cô hàng xóm đối diện nhau đứng nói chuyện. Gặp nhau rồi thật khó lìa xa. Nhưng mà cái view nói chuyện của hai cô quá trời là đã nha. Với cái khung cảnh này thì không thể nào mà không đi ra ngoài kia được. Mình vừa bước ra cái cầu cảng này một cái là tắt nắng. Đã quá. Mát mẻ hẳn luôn á mọi người. Ngồi ở ngoài cái cầu cảng này phải hết sức là cẩn thận nha mọi người. Tại mấy cái thanh này nè, nó rất là cách nhau xa đó. Bằng một cái điện thoại lọt xuống một cái là xong luôn, xong đời. Từ hồi mình nhìn xuống xong cái mình rén, mình không dám rút cái điện thoại ra nữa luôn. Hồi nãy lúc mình ra chắc cỡ 5 người. Bây giờ đang rất là đông người kéo về đây. Hoàng hôn bữa nay đúng như mình đoán rồi mọi người. Toàn là mây không à, không có thấy được mặt trời. Có vẻ là đoàn du khách đang được thả về đây cho nên khá là đông. Đứng chụp hình đây luôn. Bây giờ thì chúng ta đã chính thức đặt chân vào khu vực Georgetown, phố cổ của Penang rồi đó mọi người. Sẽ có rất nhiều những bức tranh tường ở xung quanh khu vực này để cho chúng ta có thể check in nha. Ở phía trước đông nghẹt này đó chính là nơi có cái bức tranh tường gọi là iconic, biểu tượng của Penang. Hai chị em đèo nhau trên một chiếc xe đạp. Để mình qua mình coi lần này quay lại không biết là hai chị em có được sơn sửa gì chưa. Bức tranh ở đây rồi mọi người ạ. Cái tường đã được cắt tỉa bớt cây rồi, nhìn nó không có đẹp như lần trước. Lần trước mình tới nó rất là xanh luôn á. Rồi chúng ta có check in thì qua ngồi lên cái yên ha. Phố cổ buổi chiều nhộn nhịp dã man luôn. Tắt nắng một cái là coi như ở ngoài đây rất là mát ha mọi người, cho nên du khách đổ về đây đã đời. Trong đây sẽ là con đường treo dù, cũng là iconic ở Georgetown này. Trời, bữa nay người ta treo dày đặc luôn, treo tuốt ở dưới kia. Hôm bữa mình đi là treo có một đoạn thôi. Bữa nay người ta treo là treo dày đặc luôn mọi người, treo đậm sâu luôn kìa. Tôi quay góc này kiểu góc chết của tôi luôn á, chết queo luôn á, thấy nọng quá trời nọng à. Đẹp quá. Buổi sáng mà nó nắng lên cho nó chiếu cái màu xuống đẹp dữ ha mọi người. Giờ này nó tắt nắng rồi, nhưng mà ở trên vẫn rất là rực rỡ. Giờ mình sẽ đi thẳng ra cái phía ngã tư ngoài này. Sẽ có những cái ngôi đền nổi tiếng ở ngoài đó. Đợt trước mình tới, người ta đốt giấy tiền vàng bạc ở ngay cái ngã tư này luôn mọi người. Vào một cái mùa cúng lễ lớn của người Hoa ở khu vực Penang á. Bên kia là một cái thánh đường với kiến trúc rất là nổi bật ở giữa khu phố Georgetown này. Một cái tòa tháp vương cao, đi đâu cũng thấy cái chóp đỉnh hết trơn á mọi người. Cũng giống như ở Ipoh, những cái quán ăn ở trong phố cổ giờ này là đóng cửa hết trơn. Mình mới vừa về khách sạn làm này làm kia, xong rồi bây giờ mình lại tiếp tục đi ra đường. Bây giờ đi ra ngoài khu vực cái con phố ăn uống mang tên là Kimberley. Cái con phố này là kiểu phố ẩm thực đêm nha mọi người. À đúng rồi, có cái này. Mình thấy ở khách sạn của mình có dán một cái bảng gọi là gợi ý những cái tiệm để có thể thuê xe máy. Ở đây người ta chạy xe máy cũng nhiều nha mọi người. Và phải đội cái mũ bảo hiểm rất là to, cái kiểu mũ bảo hiểm trùm đầu á, chứ không có đội nữa được. Cho nên nếu như mọi người muốn đi xe máy thì cũng có thể đưa nó vào một cái option để lựa chọn cách di chuyển ở Penang ha. Mình thì ngại chạy xe máy lắm, tại vì bên này đường chạy xe tốc độ cũng cao, với lại nhiều xe ô tô quá mình sợ. Ôi, hoàng hôn ở ngoài xa dữ dữ không mọi người? Hoàng hôn phố cổ. Đây là cái hoàng hôn phố cổ thứ 3 mà mình nhìn thấy, bên cạnh Phuket với lại Ipoh.
Cái góc hướng đó là hướng Tây đó mọi người. Còn mọi người đi ra ngoài mấy cái jetty thì nó sẽ về hướng Đông nha. Ôi xuất sắc, mê quá. Nhìn cái màu thôi đã thấy rất là đẹp rồi. Rồi khu phố ẩm thực đã hiện ra trước mắt. Nhào vô thôi. Ta nói cái gì mà nó vừa kẹt xe mà nó vừa kẹt người vậy mọi người. Sao nó đông quá vậy nè. Ê hề. Và đây là cái hàng trước mặt mình. Chắc cỡ đâu đó 20 30 người. Và từ đây thì mình có thể ngắm được hoàng hôn ở phía sau. Để mình trích vô cái màn hình cho mọi người thấy cái hoàng hôn. Đó, cái màu hoàng hôn đang ở xa đó ha. Thì đó là cái tầm nhìn của mình. Cái quán mình đang xếp hàng này nó có tên là Superstar Khuẩy Tiểu Súp nha mọi người. Nãy giờ cũng 10 phút rồi đó mọi người mà cái hàng nó chưa có xoay chuyển một chút nào. Cái nồi hầm chân gà của anh nhìn rất là chất lượng luôn nha mọi người. Nó sóng sánh ở trong luôn á. Cái chỗ chị áo hồng là chỗ order đó mọi người. Qua tới đó mới được order nha. Vô tới đây mới thấy quán này có Michelin mọi người ạ. Rồi nhìn đã con mắt ghê á. Lẹ tay lẹ chân. Vậy, cái dĩa đó kìa, mình muốn ăn cái dĩa đó. Hấp dẫn quá. Mình đã order một cái set menu bao gồm có một cái chén hủ tiếu như thế này cộng với lại đồ ăn bên đây. Nó có cái chân gà nè, rồi có trứng nè, với lại các cái loại lòng heo thì là có sẵn ở trong cái set mà ăn chung với lại cái tô hủ tiếu ha. Và mình đã thêm cái ba rọi heo nè, với lại là tàu hũ vô. Hấp dẫn quá trời. Bàn xoay chạy bằng cơm. Quá đã. Còn đây là tô hủ tiếu đi kèm ha mọi người. Có rất nhiều thịt luôn nha. Rồi có gan nè, có cá viên nè, để mình trộn lên. Cái nước lèo ngọt thanh. Ăn với cái này rất là vừa phải luôn. Núng na núng nịnh. Cái phần da nó rất là thấm. Cái phần mỡ thì nó giòn giòn chứ không có bị quá là bở. Nó sẽ có vị nước tương và vị ngọt ngọt, đậm đà dễ chịu. Không có nghe quá nhiều mùi thuốc bắc mọi người. Và đây, bà chân gà. Mình tạm gọi bả là vedette nha. Tại vì mình đi qua đi lại thì mình chỉ nhìn có một mình bả thôi. Ánh mắt mình va vào đúng bả thôi. Nó mềm với cái chân gà tàu xì mà đi ăn dim sum luôn á mọi người. Ngon quá. Đưa vô miệng hầu như là lấy cái lưỡi đẩy một cái là nó tách ra rồi. Ngon. Xỉu. Bản thân của cái set menu á mọi người là bao gồm một cái dĩa đồ ăn với lại một cái tô này thì mình thấy ăn đã no rồi nha. Một người ăn là đã no là ok rồi đó. Nhưng mà hôm nay mình muốn review cho mọi người nhiều và mình cũng muốn ăn thử, cho nên thành ra là mình kêu thêm vô. Nó mới cộng thêm khoảng đâu đó 7 Malaysia ringgit. Nếu như không thì mọi người kêu cái phần 13 Malaysia ringgit ăn là ok rồi ha. Và đây là cái chén sendon của mình. Đá bào, bánh lọt, xoài, bắp và đậu đỏ. Bên dưới vẫn như cũ sẽ là nước dừa với lại là nước đường ha mọi người. Ôi ôi, cái mặt này nó đẹp quá nè. Cái sendon này nó đã được biến tấu một chút xíu ha mọi người. Và biến tấu lớn nhất của nó là có cái bắp ở bên đây ha. Rồi xoài ở trước mặt nè. Còn cái phần còn lại ở cái ranh giới này là một cái chén sendon truyền thống. Bây giờ thì bào đá xuống. Ôi cái đá của chị nó mượt nha. Rất mượt, rất mịn luôn. Ăn thôi. Lần đầu tiên mình ăn sendon mà có cái xoài vô nó lạ quá. Rất là mát luôn. Cái đá bào, cái sendon với lại cái bắp á thì nó béo béo. Có xoài vô cái nó có cái vị chua chua. Hồi đó giờ ăn sendon thì nó thường có cái vị ngọt và béo thôi. Thêm bà xoài vô cái nó chua, nó thanh mát hẳn luôn. Cái chén này có 8 đồng chín mà sao nó nhiều ghê. Ôi đất ơi, cái jetty bên kia giữ thần chưa mọi người. Trời quá đớt cái jetty này về đêm rồi mọi người. Nó là cái ly jetty. Không ngờ buổi tối nó lên đèn vậy luôn. Trời đầu tư quá trời vậy. Ê khúc này về dựng lên cái thấy giống phim ma nha má. Ôi vẫn có người ngồi ở ngoài này. Hên quá, mình tưởng có mình đi ra đây. Đi một mình ra đây là bị sợ nha. Nhưng mà có cảm giác nó cứ chồng chành sao á. Trời ơi đoạn này nhìn vô quá trời. Đẹp quá.
Quá trời cái trái ti rồi, đầu tư ơi là đầu tư. Kiểu giống như khu phố văn hóa đón chào du khách vậy đó mọi người. Mở đèn đồ ha. Đồ đèn này nhà nào trả. Chào buổi sáng mọi người. Hiện tại thì mình đang có mặt tại quán tên là Luân Phong Cà Phê, rất là gần với khách sạn của mình. Đi bộ chắc khoảng đâu đó 2 phút là tới. Và sáng nay thì mình tìm đến cái quán cà phê này tại vì thấy nó khá là nổi tiếng. Hồi nãy vừa tới thì người ta xếp hàng đầy ở ngoài luôn mọi người. Và phải chờ đâu đó khoảng 10 phút thì mình mới có thể có bàn vô đây ngồi. Và đây là cái ly cà phê gọi là Special Mix. Trong cái ly này thành phần thì bao gồm có cà phê nè, sô-cô-la với cả trà luôn nha mọi người. Đúng là Special Mix luôn. Ở trên mặt của cái cà phê này người ta đánh nó có một cái lớp bọt. Đó, nhìn đã ha, rất là mịn màng luôn. Cái lớp bọt ở trên đó mọi người, nó tạo cái cảm giác rất là mịn màng, nhẹ nhàng khi mà uống vô nha. Đắng đắng, ngọt ngọt, thơm thơm, ngon ngon. Và đây là cái cayenne toast. Trời ơi, ở ngoài ta nói nó rờ vô một cái là thấy nó giòn rồi đó. Bên trong là kẹp một miếng bơ cộng với lại cái sốt caya vị lá dứa màu xanh xanh, rất là đẹp mắt luôn. Ở bên Mã Lai này thường người ta sẽ không có đập ra trước mà để cho khách hàng tự đập. Wow, khá là ok nha. Hy vọng là cái lòng đỏ nó sẽ chảy. Đầu tiên là phải thêm nước tương nè, sau đó là thêm một ít tiêu vô. Chắc chắn là khi đi về dựng phim mình sẽ xỉu khúc này. Chấm đậm vô, chấm đậm vô. Mình hy vọng là mọi người sẽ nghe được cái tiếng giòn giòn của cái lớp ngoài của cái sandwich này. Ăn ngon quá quên tên nó luôn. Cái sandwich này coi vậy chứ khó làm nha. Sẽ có những quán làm nó rất là yểu và cái nhân bên trong không được đầy đặn, ăn nó sẽ không có ngon. Quán này mình thấy ok nha, nhân rất đầy đặn, bánh cũng rất là dày dặn và cái lớp ngoài rất giòn luôn, cắn rất đã. Đây là đặc sản Penang mùa này nha mọi người. Những cái nhà bán sầu riêng rất là đông khách. Mà coi kìa, bán sầu riêng mà mở cái cửa thấy ghét không? Đứng ở ngoài nghe mùi rất thơm luôn mọi người, siêu thơm luôn. Chắc sợ mở cửa nhiều quá cái mùi nó bay ra ảnh hưởng khu phố hay sao đó. Thơm xỉu luôn. Hôm qua tới giờ mình thấy có một cái ngôi đền hay là ngôi chùa gì đó rất là gần khách sạn của mình luôn mà mình chưa có ghé vô. Để bây giờ mình đi vô trong coi thử. Mình mới vừa đọc chú thích ở đây, ngôi nhà tên là Tang Con Si. Con Si là một cái hình thức giống như nhà thờ họ. Thì dòng họ này có gốc gác từ Trung Quốc và đến đây từ những năm 1810 mấy luôn. Cho nên là cái dòng họ này rất là lâu đời. Đi vòng vòng cái khu vực Georgetown này thì thế nào một lát cũng sẽ gặp lại rất nhiều những cái con Si của những dòng họ khác nhau. Ở đây có thêm một cái con Si khác nữa nè mọi người. Đây là sự nhộn nhịp của Georgetown vào ngày thứ Bảy. Đông quá, bỏ chạy. Bây giờ mình sẽ từ bỏ cái chốn đông đúc này để đi xuống một cái con đường ở dưới kia gọi là Art Lane. Quá trời tranh tường luôn nè mọi người. Và một trong số đó, cái bức nổi tiếng nhất á, nó nằm ở bên đây ha. Em bé với lại chiếc xe Honda. Mình đã từng chụp hình với cái chỗ này rồi, đẹp lắm mọi người. Chỗ này đẹp nha. Dễ thương quá kìa. So cute. Dễ thương quá. Bên này có các cô cổ vũ cho em nè. Cưng. Đây là một sự update cực mạnh của những cái bức tranh tường ở Penang. Quá trời Lubaba, Labubu luôn mọi người. Trời ơi, ê hề chưa? Dưới này là Labubu collab Hello Kitty hả? Dễ thương. Bây giờ thì mình sẽ đi qua cái khu gọi là Little India của Penang, tiểu Ấn của Penang. Nguyên một cái khu quá trời quá đất. Đúng là tiểu Ấn luôn. Hai bên toàn là những cái shop bán đồ liên quan tới Ấn Độ thôi. Tự nhiên cái trở lại New Delhi ngang luôn mọi người. Nó đỡ lộn xộn hơn bên kia thôi, nhưng mà cái mùi với lại cái sự nhộn nhịp của mấy cái tiệm này nó y chang ở bên New Delhi. Đó, chui đúng vô khu vực rồi đó. Tiểu Ấn thật sự quá là đẹp.
Đẹp quá mọi người, người ta kết nó rất là chặt với nhau á, nhìn nó đã con mắt. Khu tiểu Ấn ở Penang rất là đậm đặc màu sắc Ấn Độ luôn nha mọi người. Những cái hàng quán ở đây là y chang ở bên New Delhi hôm bữa mình đi luôn. Cộng với đó là người ta còn mở thêm nhạc Ấn Độ ở khắp các cái ngõ ngách luôn. Đi vô đây rất thích, rất mê luôn. Và nó lại có thêm mấy con bồ câu nữa mọi người, y chang ở bển à. Đi ngoài đường ở bên Ấn Độ hay có mấy con bồ câu nó bay á. Little India ở Singapore lại không có được đậm đặc cái màu sắc như ở Penang nha. Cái khu này siêu lớn luôn. Mình đang đứng ở trên cái ban công tầng 2 và từ đây có thể nhìn đối diện qua phía cái tòa nhà Peranakan Mansion ở bên kia. Rất là đẹp luôn. Nó sơn một cái màu xanh ngọc và cái ban công thì nó có một cái nền màu trắng nổi bật với rất nhiều những cái họa tiết màu vàng. Đây là cái sự kết hợp giữa kiến trúc Anh Quốc nè, Bồ Đào Nha nè, Malaysia với lại Trung Quốc. Nhìn cái sự kết hợp này rất là thích con mắt luôn. Và người Peranakan thì họ có một cái khiếu thẩm mỹ riêng của họ là những cái màu sắc đó, nó sẽ không bị quá là rực rỡ. Nó sẽ kiểu hơi pastel một xíu cho nên chúng ta nhìn nó rất là dịu mắt luôn. Ở bên trong kia chắc chắn là rất đẹp luôn nha. Bây giờ thì chắc là mình sẽ đi xuống dưới để mua vé đi vô trong đó. Giá vé là 30 Malaysia Ringgit cho một lần tham quan ha. Cái cầu thang xoắn ốc này siêu đẹp luôn mọi người. Cầu thang xoắn ốc, cầu thang xoắn ốc. Trời ơi lẹo lưỡi. Đẹp quá ha, ở ngoài sau rất đẹp luôn. Cái tòa nhà tham quan miễn phí đó thôi đã rất đẹp rồi. Mình mới vừa đứng ở trên cái ban công trên đó đó mọi người. Không để ý là ở ngoài có những cái họa tiết quá là đẹp. Bây giờ thì sẽ đi vô cổng chính của cái mansion ở bên đây. Tòa nhà này đã từng đón tiếp công tước xứ Wales và công nương Cornwall của gia đình hoàng gia Anh. Bây giờ thì mình đã đi hơi xa khỏi cái khu vực phố cổ nhộn nhịp ở bên trong đó rồi đó mọi người. Ra gần tới khu vực mấy cái jetty ở ngoài biển của Penang. Và khu vực này có rất nhiều những tòa nhà mang kiến trúc của phương Tây nha. Phía sau lưng mình mọi người thấy cái tòa nhà này giống ngân hàng nhà nước ở ngoài quận Nhất của thành phố Hồ Chí Minh không? Nhìn đẹp mọi người ha. Cái khu này toàn là những ngôi nhà phương Tây mà kiểu kiến trúc của nó rất là bề thế luôn. Đây nè mấy bạn mà lên đồ kiểu châu Âu đi chụp đó. Đó, ai đâu mà biết mà Penang ha. Tháp đồng hồ tưởng nhớ nữ hoàng Victoria đang ở trước mặt mình rồi. Nằm chung một cái cụm tham quan từ phía cái tháp đồng hồ Queen Victoria thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái pháo đài Cornwallis. Pháo đài ở trong đây, còn biển thì ở ngoài đây. Siêu sát biển luôn mọi người. Lạ lắm luôn á mọi người, lần đầu tiên mình thấy cái món mì này luôn. Mới vừa mở cái food court này lên thì thấy cái dĩa mì này đầu tiên luôn nha. Nó sẽ gồm có nguyên liệu là mì vàng kiểu của người Hoa đó. Sau đó thì có thêm mật nè, cùng với cái sốt Bà La Chan. Bà La Chan thì giống như là cái sốt mắm ruốc của bên Việt Nam mình vậy đó mọi người. Họ có nêm thêm hành phi và cho một cái lát chanh ở đây để ăn kèm. Nhìn rất là giống một cái món spaghetti luôn á. Cái màu đẹp quá trời. Cay cay, đậm đà. Và để mình coi mấy cái xác nhỏ nhỏ trong đây là cái gì nha. Có tàu hũ và khoai tây. Ở trên đây chắc là mấy con mực. Để coi coi phải không.
Ôi nó cay nha mọi người, ăn nó thấm nha. Đây, cái này có vẻ là một cái rau mực. Đúng rồi, ở trên đây là mực nha mọi người. Cái này là cái gì nữa đây? Đây là một cái nguyên liệu mà mình chưa biết nó là cái gì. Để thử luôn. Một cái bánh bột gì đó. Lạ lắm, rất lạ luôn. Cái sốt bà la chan, cái mùi mắm ruốc á mọi người, rất là nồng nặc luôn nha. Hồi nãy mình nhìn cái hình một cái là mình muốn ăn thử liền luôn á. Cái màu cam rất là bắt mắt. Bây giờ mình sẽ vắt chanh lên. Chanh nó sẽ giảm đi cái độ đậm đà của cái món này. Trộn tất cả mọi thứ lên. Sao nghe ra mùi bánh tráng trộn mọi người ơi. Chắc tại vắt chanh vắt tắc đồ vô. Nhiều lắm luôn á mọi người. Một phần này là phần nhỏ nha, 7 Malaysia ringgit nha. Cái vị nó đỡ đậm đà hơn hồi nãy. Mình mới đọc ở trên mạng á, thì người ta nói món này thường sẽ có thêm sò huyết. Nhưng mà cái dĩa này mình thấy không có sò huyết nha. Thay vào đó thì nó có rất nhiều những cái nguyên liệu mới. Ví dụ như là khoai tây nè, tàu hũ nè, rồi cái bánh bột bột lúc nãy. Và hình như, đừng nói với tôi là chỉ có đúng một cái rau mực đó nha trời. Ăn chưa thấy là con mực nào khác. Mình thấy nó dường như là lai giữa ẩm thực Malaysia với lại ẩm thực Ấn Độ. Ẩm thực Malaysia là cái bà la chan đó, còn ẩm thực Ấn Độ là cái màu này nè. Quá trời là màu luôn. Ai tới cái food court này cũng kêu một dĩa này để ăn thử. Nó quá nổi tiếng ở trên cái Google Maps luôn á mọi người. Vô cái địa điểm của cái food court này một cái là thấy cái dĩa này liền ngay lập tức luôn. Quán tên là Hamed Bata Mi Sotong. Cay nha trời. Ăn xong thì mình đang đi bộ dọc cái khu vực đường bờ biển đó mọi người, để đến tới một cái biệt thự gọi là The Blue Mansion, một công trình kiến trúc màu xanh dương ở trên đảo Penang. Cái chỗ mình muốn đi tham quan thì lại hết vé mọi người. Rồi ok, chúc mừng đoàn mình đã tiết kiệm được 25 Malaysia ringgit. Bây giờ mời đoàn mình di chuyển thẳng lên núi luôn. Chúng ta quá là quê rồi, không thể đi tham quan những cái địa điểm khác được nữa. Còn bây giờ thì chúng ta đã đến được với cái quán Chendol nổi tiếng nhất cái Penang này. Đó, đôi tay thoăn thoắt, múc Chendol. Thank you. Hộp này là giá 5 Malaysia ringgit mọi người ha. Xếp hàng đâu đó khoảng chắc 5 phút là cùng. Và đây là cái giao diện sau khi mở nắp hộp nha mọi người. Nó cứ như vậy, nó không có đẹp được á mọi người. Nhưng mà bù lại là hương vị của nó rất ngon nha. Đây rất nhiều chendol, tức là bánh lọt ha. Rồi có một cục đá bào siêu bự ở đây. Cùng với đó là đậu đỏ. Và cái nước này thì có nước dừa với lại là nước đường thốt nốt mọi người ha. Nằm chung trên con đường đó luôn thì có một cái quán gọi là Penang Roast Famous Laksa. Cái tô Assam Laksa của mình đã ra. Mình sẽ có salad nè, rau húng nè. Ở đây là có thơm nè hoặc là khóm ha. Cái này là một cái hoa gì đó mà mình thấy tiếng Anh họ dịch kiểu giống như hoa gừng hay gì đó mọi người. Ăn nó cũng không có vị lắm nhưng mà nó lại rất là thơm. Rồi có hành tím, cá ở đây và cái nước sốt của Assam Laksa. Bên dưới thì sẽ có bún ha. Hấp dẫn vô cùng. Trời đất ơi. Thơm quá luôn á mọi người. Cái cọng bún này nó sẽ trong chứ nó không có đục giống như là cái cọng bún bầu Quế ở trong miền Nam. Trời ơi ngon quá, chảy nước miếng. Trộn mà chảy nước miếng hết trơn trời ha. Nó thơm. Cái này có vẻ là cá nục đó mọi người ạ. Đúng là cái hương vị Assam Laksa mình thích rồi. Cái nước súp của nó sẽ chua chua
và có rất nhiều cái mùi của những cái loại rau đã bỏ ở trong này. Cái hỗn hợp sau khi trộn lên nó nhìn thì có thể là không đẹp mắt nhưng nó rất ngon mọi người ơi. Hello, chào buổi sáng mọi người. Bây giờ đang là khoảng 10 giờ mấy. Mình ngủ quá ngủ ra đường trời nắng điên lên. Bây giờ sẽ đi tìm một cái quán cà phê cũng ở gần khách sạn của mình. Mới bước từ trong phòng ra bây giờ con mắt nó mở không lên luôn mọi người. Cái quán cà phê này khá là gần khách sạn của mình và mình thấy rất là nhiều đánh giá ở trên Google Maps, cho nên là mình muốn đi qua coi. Cái vibe của nó rất là kiểu Pháp á mọi người, kiểu Paris á. Giờ đi qua bển thử nha. Và mình đã gọi cái đồ uống là một cái Ice Caramel Latte. Quán này ở bên dưới sẽ là cái không gian, một cái tủ bánh. Trời ơi, bước vô một cái là bị thu hút ngay lập tức luôn nha mọi người. Mấy cái bánh nó đã lắm luôn á. Có rất là nhiều loại bánh bên dưới. Chắc chắn với cái tên gọi này thì phải có croissant nè, có bánh tart nè, rồi bánh tart trái cây nè, rồi bánh ngàn lớp có nhân chuối, bánh ngàn lớp nhân sô cô la. Có những cái loại bánh kiểu uống với cà phê khác nữa. Nhiều lắm luôn mọi người, nhìn cái tủ bánh mê á. Và cái giá bánh cũng hơi cao nha, chứ không có rẻ nha. Mọi cái hướng nhìn của mình va vào cái bánh cannelle, không biết có đọc đúng hay không. Và bên đây sẽ là một cái bánh croissant original mọi người ha, mình không có kêu nhân gì hết. Ngon. Hồi nãy cắt ra thì nhìn vô trong này thấy rỗ nhiều thì tưởng nó sẽ bị khô, nhưng không nha mọi người, nó ẩm mềm mịn và dẻo dẻo một chút xíu, rất ngon luôn. Mê cái bánh này quá. Bây giờ chính thức trở thành fan của cái cannelle này rồi nha. Cái chuỗi này cũng giống như cái chuỗi bán đồ lưu niệm ở trên Central Market của cái eo á mọi người. Đây là cái binh hình cái bánh da lợn của Malaysia. Còn cái này là ủi lên quần áo ha. Mọi người nhìn ra món gì không? Cái này là bộ ba luôn nè mọi người. Nasi lemak nè, cái bịch cà phê nè. Lát mình đi kiếm cái bịch cà phê kiểu này mình mua uống. Với lại là sendon. Trời đất ơi, cưng không? Cái postcard này quá trời xinh luôn á. Mình quyết định là mua một cái này. Giá là 4 Malaysia ringgit mọi người ha. Mình sẽ không gửi đâu, tại vì hôm trước mình có gửi một lần từ Penang và mình không có nhận được. Rồi nó vô vừa rồi nè mọi người. Ở trên mỗi cái mộc này nó sẽ có cái số như thế này để cho mọi người in theo thứ tự. Bây giờ sẽ in cái này trước nè. Đây mình mới in cái số 1 vô trong đây xong. Màu vàng ha. Bây giờ in tiếp mấy màu khác nè. Rồi tiếp tục qua cái số 2 ha, màu đỏ. Số 3. Số 4. Wow. Yeah, mình đã in thành công. Nó còn chưa kịp khô mọi người ơi, nó còn bóng bóng nè. Mình chưa dám bỏ vô cái bao ni lông. Mọi người mà có muốn gửi postcard về thì cứ mua cái tem ha, dán lên cái postcard đó rồi ghi vài lời và bỏ vô đấy là xong. Nhưng mình không tin tưởng bưu cục ở Penang cho lắm, cho nên mình không gửi. Ở Penang này mình thấy người ta rất là tin dùng cái nhục đậu khấu nha, tức là cái hạt này nè. Người ta lấy làm dầu luôn, quá trời các loại dầu. Đây là một cái chai dầu làm từ nhục đậu khấu và có cái gì đó ở dưới này nữa. Nhìn rất là chất lượng. Để coi bao nhiêu tiền. 20 Malaysia ringgit. Cái lớp ở dưới đây là cái vỏ ngoài của cái nhục đậu khấu nha. Bên đây thì là loại màu trắng cũng từ nhục đậu khấu luôn. Không có cái gì ở trọng hết ha. Cái này thì mắc hơn, 35 Malaysia ringgit. Người ta lấy cái nhục đậu khấu đó làm rất nhiều sản phẩm luôn nha. Hay ghê. Cái này là dầu thoa ha, kiểu giống như dầu massage vậy đó. Ở đây có cái dịch vụ là mấy cái xe này kim luôn photographer cho mọi người nha. Chở đi vòng vòng xong rồi thấy cái tranh tường nào là ghé vô chụp hình giùm luôn. Đây là một cái quán bán bánh truyền thống nha mọi người. Và bên ngoài có một cái bức tranh tường, hai chị em với tay lấy đồ ăn ở trong cái thúng này. Đi vô tiệm bánh thử coi có gì trong đây ha. Rất là cổ truyền luôn. Và có vẻ họ chỉ bán bánh thôi chứ không có chỗ ngồi uống cà phê hay gì hết. Bà bánh trứng quá trời mời gọi mình rồi. Các cái loại bánh nhìn rất là hấp dẫn luôn. Đặc biệt là trong thời tiết đang mưa như thế này. Chạy mưa một hồi thì mình lạc vô cái khu này mọi người. Có mấy cái shop bán đồ lưu niệm nhỏ nhỏ với mấy quán cà phê, quán đồ ăn.
Cái hẻm này tưởng xa lạ nhưng mà hóa ra rất thân quen mọi người. Nó nằm ngay cái bức tranh tường nổi tiếng này, Su Su Soya sữa đậu nành. Và xa xa đằng kia sẽ là cái bức tranh tường hai chị em trên cái xích đu. Sao mà lên được ta? Ý cũng được, cũng thăng bằng. Cũng thăng bằng đơn giản ha. Buông tay. Ok. Ở trong cái miệng của mấy con lân này thường có một cái viên đá mọi người ạ. Có thể đẩy qua đẩy lại được nha. Người ta làm hay lắm luôn á. Đẩy mà hai cái răng nó sẽ chặn lại. Xuất sắc ha. Đây là cái ngôi đền nằm trước Chill Jetty ha mọi người. Rất đẹp luôn á. Bữa giờ mình đi qua đi lại nhưng mà chưa bao giờ vô chánh điện. Wow, cái chánh điện trong đây rất đẹp luôn mọi người ơi. Rất nhiều những cái bức phù điêu nè, trang trí hai bên với hình tượng của những vị tiên cưỡi những con linh thú khác nhau. Đẹp quá. Hôm bữa đi dạo ở mấy cái jetty mình chưa có dẫn mọi người vô cái True Jetty này ha. Đây là một trong những cái jetty nổi tiếng nhất luôn á. Và cũng là nhộn nhịp nhất luôn. Có rất nhiều những cái hàng quán ở hai bên buôn bán quà lưu niệm, đá bào, cà phê rồi đó. Đông lắm, cái jetty này rất đông. Thật ra là chúng ta đang đi ở trên mặt nước biển đó mọi người. Những cái jetty này sẽ xây ở trên những cái cột gỗ và ở dưới đây là cái sàn gỗ nè để cho mọi người có thể đi. Ở cái jetty này mình thấy hơi bị khó chụp hình mọi người ạ. Tại vì rất là đông du khách nha. Mọi người có muốn ghé qua những cái jetty kiểu nó vắng hơn á thì có thể coi lại hai cái jetty mà mình đã gợi ý trước đó. Mấy cái jetty này nó khá là gần nhau cho nên là mọi người cứ đi dọc dọc cái phần bờ biển của Penang là sẽ thấy thôi. Có một cái cây cầu cạn nhỏ nhỏ ngoài này chụp hình mát mẻ đồ. Nắng vừa mới tắt xong luôn á mọi người. Tắt nắng vậy thôi chứ cũng chói lắm mọi người. Rất là chói mắt luôn, mắt mở không muốn lên luôn. Và đây là điểm cuối cùng của cái True Jetty này rồi đó. Mọi người có thể ra đây check in hoặc là ra đây ngắm hoàng hôn vào những ngày trời đẹp là bá cháy bò chét luôn. Mình quay cái thế gì khó quá, bây giờ mình phải xoắn ngược lại cái cơ thể của mình. Đó, cái bụng mỡ của mình đã bị xoắn 180 độ. Rồi, bây giờ trả lại góc thẳng. Bây giờ mới thở được nè. Đẹp mọi người ha. Xuất sắc. Nhưng mà vẫn quá là chói mắt, con mắt mở không lên. Phần cảng bên phía này là tha hồ chụp hình bờ biển luôn. Bữa nay thấy yếu trong người nha. Đứng ở ngoài đó thôi quay mà kiểu sóng biển nó chập chờn. Mình nhìn vô cái màn hình một hồi cái mình có cảm giác là mình cũng chập chờn theo luôn. Chiều nay không có nắng nhưng mà nhìn cảnh biển vẫn rất là đẹp nha. Bị cái là một lát hoàng hôn xuống thì cái màu trời nó sẽ không được đẹp. Tại vì nó bị ui cái màu mây như thế này. Đã 3 bữa rồi. 3 bữa đúng không ta? Đúng rồi, 3 bữa rồi. Trời nó cứ ui như thế này vào buổi chiều. Không có ngắm hoàng hôn được, rất là tiếc luôn á. Có một cái nữa là ở cái True Jetty này thì có cái dịch vụ thuê thuyền đó mọi người. Người ta sẽ chở đi vòng vòng ngắm cảnh nha. Mọi người ra đây rồi vô hẳn cái khu vực bến tàu này nè. Sẽ có người cho mọi người hỏi cái dịch vụ ha. Mới có tàu cập vô rồi kìa. Mọi chuyến hành trình như vậy hình như là 20 phút đó mọi người. Và người ta không có để giá cho nên là mình cũng không biết nữa. Mình đã ngừng lại cái quán này để mua nước cốc ép mọi người ơi. Chỉ để sẵn cốc ở đây luôn nè. Và đây là ly nước cốc 8 đồng của mình. Trời ơi, đi ngang thấy nước cốc mừng quá mọi người. Kiếm hôm qua tới giờ luôn á. Ôi nhưng mà ngon. Cốc là chị lấy ở ngoài cái rổ, chị đem vô chị ép trước mặt luôn nha mọi người. Là tươi ngon hoàn toàn luôn. Lai mà nói chua chứ mình chịu được. Cái vị chua này ok. Cái vị chua của cốc nó rất là dịu và nó thơm dã man. Ngon quá. Đi vòng vòng khu Trò Town không thấy cái gì ăn cho nên mình quyết định chạy ra lại Jetty. Mình đã order một dĩa sa tây ha mọi người. Sa tây này thì có thể trộn lẫn 3 loại với nhau. Ở bên đây có dưa leo với lại hành tím ăn kèm.
Và đây là cái sốt ăn satay ở Mã Lai. Nhìn hấp dẫn hen. Và đây là 10 cây satay của mình, gồm có 3 cây gà, 3 cây cừu và 4 cây bò. Nhìn nó hấp dẫn không mọi người? Loại đầu tiên mình muốn thử sẽ là gà. Cái sốt đã quá mọi người ơi, rất nhiều đậu phộng ở trong đây nha. Lăn lộn cái cây gà ở trong đây. Ngon mọi người ơi. Cái gà ok lắm luôn á mọi người. Không có bị khô nha, được ướp rất là vừa vị. Thử một miếng dưa leo. Wow, rất thơm. Rất nhiều đậu phộng trong này. Và hình như có cái sốt samba nhẹ nhẹ ở trong đây nữa. Nghe mùi rất thơm luôn. Không có cay miếng nào luôn nha mọi người. Cái này không biết là bò hay là cừu luôn. Để ăn thử nha. Rồi chấm nè. Quá đã. Để mình đoán coi. Nhìn cái màu này thì mình nghĩ nó là cừu đi. Đúng là cừu rồi. Có cái mùi rất đặc trưng của cừu. Cái cừu họ ướp rất là nhiều sả mọi người, cho nên là vẫn nghe được cái mùi cừu đặc trưng một chút xíu, nhưng mà cái mùi sả nó đã lấn át. Và cái thịt cừu rất là mềm luôn, ngon nha. Cái hành tím á, nó sẽ hơi hăng hăng nha. Bạn nào không ăn được hành tím sống thì đừng có ăn. Cây tiếp theo cũng không biết là cừu hay bò, phải ăn vô mới biết được. Cái này là bò, dai dai, có mùi sả và cái mùi than, rất là thơm luôn. Bị cái hình như là nó không được nóng thì phải. Không biết là chị nướng hồi nào nữa, chị mới đem ra cho mình ngay tức thì luôn, mà nó cũng không có quá là nóng. Dứt một cái miếng bò văng tốt đằng kia. Cái bò hồi nãy mình tưởng là nó sẽ bị dai nha, nhưng mà không, ngon luôn. Có mấy cái cây bò mà có cái lớp mỡ nó bị nướng khét khét á, trời nó thơm dã man. Cái sốt ăn rất là dính nha mọi người, nhiều đậu phộng lắm luôn á. Khoảng 3 tiếng nữa thì mình sẽ đáp chuyến bay về lại thành phố Hồ Chí Minh, và bây giờ thì mình đã có mặt tại sân bay Penang. Từ trong Georgetown đi ra sân bay Penang thì đâu đó khoảng nửa tiếng đồng hồ ha, cho nên là mọi người nhớ canh giờ. Và sáng nay mình đi ra sân bay thì bằng Grab ha mọi người. Số tiền mình phải trả là khoảng đâu đó 30 Malaysia ringgit. Nó sẽ có thời điểm nó tăng lên khoảng 4 mấy 50 nha. Cho nên có gì mọi người cứ canh thời điểm nào rẻ thì mọi người book. Đây là phía trong sảnh đi của sân bay Penang ha. Nhỏ gọn thôi mọi người. Có mấy quán cà phê với mấy quán ăn cùng với mấy quán bán quà lưu niệm. Mình đã làm xong thủ tục xuất cảnh mọi người ha. Và bây giờ đang ở khu vực chờ để lên máy bay. Trong cái nhà ga này thì cũng bé bé thôi mọi người. Cổng từ A1 tới A6. Bây giờ thì còn đâu đó khoảng gần tiếng rưỡi đồng hồ. Mình sẽ đi vòng vòng coi sân bay Penang dạo này có gì mới không. Chứ lần trước mình đi thì cũng không có gì nhiều. Đây là giá của Starbucks ha mọi người. Set 1 này có một cái bánh, một ly cà phê là 11 Malaysia ringgit nè. Bên đây thì ngon hơn xíu thì 17 Malaysia ringgit. Như một truyền thống thì lúc nào mình cũng sẽ quay cái ly của cái khu vực mà mình đang đến. Đây là cái ly của Malaysia mọi người ha, và cụ thể là Kuala Lumpur. Chắc là Penang sẽ không có cái ly riêng, thành ra là họ không có bán. Mấy cái ly nhựa này thì có nhiều thành phố hơn nè. Ví dụ như cái này là Johor Bahru, cái này là Malacca. Đi dò giá một vòng thì mình phát hiện ra cái chai nước mà bán giá rẻ nhất ở trong đây là cỡ 6 Malaysia ringgit nha mọi người. Khoảng 40.000 tiền Việt Nam ha. Cái này là sầu riêng khô với lại là măng cụt khô ha mọi người. Giá khoảng 46 Malaysia ringgit. Bên đây rất là thích ăn sầu riêng với măng cụt nha. Và đây cũng là hai cái loại quả bị cấm ở trong khách sạn nè. Một cái vì mùi là sầu riêng, một cái vì sợ dính màu là măng cụt. Tới đây thì chắc mình sẽ tranh thủ gửi lời cảm ơn mọi người đã theo dõi cái chuỗi vlog review du lịch Malaysia của mình. Lần này thì chắc có vẻ là tiến bộ hơn và content cũng có nhiều cái để cho mọi người coi hơn ở cái chuỗi vlog lần trước. Mình đã đi qua 4 thành phố là Melaka, Kuala Lumpur, Ipoh và Penang.
Hy vọng mọi người đã xem xuyên suốt toàn bộ những cái hành trình này của mình. Và cũng đừng quên ủng hộ mình trên cái chuỗi vlog review du lịch Singapore luôn ha. Rất mong là với cái chuỗi vlog lần này thì mọi người đã có thêm thật nhiều những thông tin cũng như những cái điểm đến và những cái món ăn ngon gợi ý cho mọi người. Khi lần tới mọi người đi du lịch Malaysia sẽ có thể list ra cái danh sách để chuẩn bị cho cái chuyến đi của mình ha. Còn bây giờ thì một lần nữa xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người ở những chuyến đi tiếp theo. Bye bye. Cảm ơn các bạn đã chọn xem nội dung trên kênh của mình. Đừng quên nhấn like, share và subscribe trên kênh YouTube cũng như follow Instagram của mình để cập nhật nhanh nhất những hành trình du lịch sắp tới nha.